Kịch cắn sẽ không, chúc quý vị có những phút giây thư giãn. Thủ pháp thật tinh diệu. Là kẻ mới tới hành nghề sao? Thế nào, Đông ca? Có thấy thư thái chăng? Sướng. Quá sướng luôn. Quả nhiên, làm nghề đấm bóp này thật là tốt. Nước mới hay trong trắng mới được hưởng diễm phúc nhiều này. Chơi bời cũng thật là kích thích. Đương nhiên rồi. Còn có trò kích thích hơn nữa. Đông ca, ngài còn nhớ Tiểu Mạn không? Tiểu Mạn. Ngươi quen biết nàng ư? Phải. Ta là tỉ muội của nàng. Hôm nay, ta đến đây để đòi lại món nợ máu cho nàng. Đừng mà, xin hãy tha mạng cho ta. Đây là nơi nào? Chuyện này là thế nào? Rốt cuộc ta đang ở đâu? Là đang diễn kịch, hay ta đã xuyên không rồi? Ngươi định làm gì? Chớ lại gần đây. Ngươi mà còn tiến tới, ta sẽ chi hồ đấy. Cứu mạng với tiểu mỹ nhân. Đông Long đã đem nàng gán nợ cho ta rồi. Nàng cứ việc kêu đi, dẫu nàng có gào thét đến rách cả cổ họng cũng chẳng ai đến cứu nàng đâu. Chi bằng hãy thuận theo ta đi. Buông ta ra, hỗn đản, buông ta ra. Ngươi dám cắn ta sao? Rượu mời không uống, lại muốn uống rượu phạt, muốn chết sao? Cứu mạng với. Buông nàng ra. Đông Long, nàng không sao chứ? Ta cứ ngỡ là kẻ nào, hóa ra lại là thứ phế vật nhà ngươi. Chán sống rồi sao? Đông Long, mau rời khỏi đây, đừng bận tâm đến ta. Đông Long, ả này quen biết ta sao? Xem ra ta phải tra hỏi cho tường tận. Đừng sợ, hôm nay ta nhất định sẽ bảo vệ nàng. Ngươi còn muốn giả vờ sao? Hôm nay không kẻ nào được phép rời đi. Thế nào? Rồi mặc quỳ xuống, cầu xin. Vẫn còn kịp đó. Chui qua hắn ta đi, rồi gọi ta vài tiếng ra, ta mới có thể cân nhắc. Ta mạng cho ngươi. Ngươi cứ việc nằm mộng giữa ban ngày đi. Hay thật có cốt khí, ta sẽ toại nguyện cho ngươi. Mau lại đây, với mỏng danh của hắn cho ta. Cút sang một bên. Đông Long, lại đây, gọi một tiếng ra đi. Ngươi đừng hòng, vẫn còn cứng miệng. Ta nay sẽ đem biểu tỷ yêu quý của ngươi bán vào Phiêu Hương viện, tiếp khách. Này, đem đao đến đây. Khoan đã, ngươi muốn gì? Chết đến nơi rồi, còn muốn nói gì nữa? Vị gia này, thận của ngài không tốt. Chẳng hay ngài thường xuyên lực bất tòng tâm, tựa như kiến bò trên cây. Bước đi gian nan khôn xiết, lại thêm đau lưng mỏi gối. Có thể ra rời, trộm đạo đổ mồ hôi. Điều quan trọng nhất là hồ ngôn loạn ngữ. Thận khí của lão tử vẫn còn trắng kiện lắm. Đồ vô dụng. Lão nương giữ ngươi lại để làm gì? Cút ra ngoài mà ngủ. Còn nhìn cái gì nữa? Cút. Tốt cái nỗi gì chứ? Đây là vùng thận, hiển nhiên thận không tốt. Tất cả cút ra ngoài. Ngươi cố ý phải không? Tiến ta trước mặt hạ nhân không ngẩng đầu lên được. Đại nhân hiểu lầm rồi. Bệnh của ngài ta có thể chữa. Thật ư? Xoa bóp thư giãn cùng với ngâm thuốc đặc biệt, trong vòng 1 tuần nhất định sẽ thuyên giảm. Thế nào rồi? Cảm thấy vẫn ổn chứ? Chưa từng có cảm giác thư thái đến vậy. Hãy nhớ kỹ, thang thuốc ta ban cho ngươi phải kiên trì ngâm mình mỗi ngày. Đông Long, y thuật của ngươi là gì vậy? Đông Long, hãy theo chúng ta, dẫn đi. Đông Long. Chậm lại. Không phải, các ngươi là kẻ nào? Đưa ta đến đây làm chi? Đông Long, sao còn chưa quỳ xuống? Vãi tiện, đây quả là tuyệt sắc giai nhân. Giờ đây ta đã chẳng còn mảy may bận tâm vì sao mình xuyên không nữa.
Đông Long, 5 ngày kỳ hạn đã đến. Kỳ hạn gì cơ? Ta cho ngươi 5 ngày cùng với ngân phiếu này, chỉ cần ngươi chữa khỏi bệnh tình của bổn phi và vương gia sẽ trọng thưởng hậu hĩnh. Nếu ngươi dám lừa gạt ta, bổn phi sẽ giải xác ngươi ra làm 8 mạch quăng cho chó ăn. Huynh đệ, việc kế tiếp xin giao cho ngươi, ngươi cút sang một bên. Việc của ngươi, tự ngươi lo liệu, việc này ngươi không thể chối từ đâu. Tên này, khắp trốn lừa lọc dối trá, lại bắt ta phải dọn dẹp đống hỗn độn này. Được rồi, nói đi. Làm sao để chị dứt bệnh cho Trác Phi? Thưa Trác Phi nương nương, vậy xin người hãy cởi ra. Ngươi nói cái gì? Trác Phi nương nương, vậy xin người hãy cởi ra. Ngươi nói cái gì? Ý của tiểu nhân là xin người hãy cởi giày ra. Vương gia, nô tài tận mắt chứng kiến tên lừa đảo Đông Long kia gạt Vương phi nương nương rằng có thể trị khỏi bệnh cho người. Hắn đã vào tẩm điện của Trác Phi nương nương từ lâu rồi. Ngươi mà dám nói nửa lời hư ngôn, nô tài xin thề với trời đất. Đông Long, dám dùng ớt cay ngâm chân lão tử khiến lão tử bước đi chẳng nổi rồi. Phe này ngươi đã tới số rồi. Nhẹ tay chút. Nhẹ tay thôi. Vương gia, sao người lại tới đây? Hai người đang làm gì đó? Chúng ta chẳng làm gì cả, đang chữa bệnh thôi mà. Hồ đồ. Hai người lôi kéo, đụng chạm thế kia mà gọi là chữa bệnh sao? Ngươi tưởng ta là kẻ khờ hay sao? Người đâu? Lôi kẻ lừa gạt này ra ngoài cho bản vương chém đầu. Vương gia, đừng mà, khoan đã. Dựa vào kinh nghiệm nắn xương bóp huyệt bấy lâu nay, chân của vị này xem chừng chẳng phải tật bẩm sinh mà là do xương cốt bị sai lệch mà thành. Vương gia, ta có thể chứng minh ta thật sự là đang giúp Trác Phi chữa bệnh. Ngươi định chứng minh thế nào? Ta có thể chữa khỏi chân cho vương gia. Xương đùi, xương chậu đều không có vấn đề gì, xem ra căn nguyên nằm ở cổ chân. Vương gia, chỗ này của người trước đây từng bị thương chăng? 3 năm trước vương gia từng ngã ngựa, nhưng xương cốt của vương gia vốn không hề tổn hại. Giả thần giả quỷ còn dám làm bộ trước mặt ta ư? Thì ra vấn đề nằm ở đây, xương cốt không gãy, chỉ là khi ấy ứ huyết xương tấy không kịp thời chữa trị dẫn đến kinh mạch bế tắc tổn thương. Đừng có cố làm ra vẻ huyền bí, rốt cuộc là sao? Có chữa được không? Chữa được, chân của ngài tiểu nhân tuyệt đối chữa được. Thật ư? Hỡi kẻ hậu sinh, ta khuyên ngươi chớ nên cậy mạnh dễ, rước họa vào thân. Phải lắm. Lý Thái Y Lạc viện chính Thái Y viện, ngươi còn chẳng thể chữa lành chân của bổn vương, ngươi chỉ là một kẻ lang băm mở tiệm thuốc có thể chữa bệnh sao? Vương gia, chân của ngài dù sao cũng đã như vậy rồi, vậy chi bằng đành điều chữa ngựa chết thành ngựa sống vậy, biết đâu tiểu nhân lại giúp ngài chữa khỏi thì sao? Ngươi dám nói bổn vương là ngựa chết? Không dám. Vương gia, ngài không chỉ mắc chứng tật ở chân mà còn vì bệnh tật ở chân này nên vương phi mới 3 năm chưa có thai. Chẳng phải là ngựa chết sao? Đến bụng vợ cũng không làm lớn được. Nếu ngươi không chữa khỏi, bổn vương ắt sẽ ngũ mã phanh thây ngươi. Đúng vậy, còn Chu Di cửu tộc. Cái gì? Vương gia, ngươi nói đùa sao? Vương gia, ngươi có sao không? Đau quá. Vương gia, xin người hãy đứng dậy đi vài bước. Người đâu? Mau đến đây, bắt lấy kẻ mạo danh dám hành thích vương gia này. Vương gia, ngươi không sao chứ? Vương gia, ngươi hãy đứng dậy đi vài bước xem sao. Tên tiểu tử kia giả thần giả quỷ, muốn làm thầy thuốc ư? Vậy ngươi hãy xuống Diêm Vương điện mà giả đi. Dừng tay. Tiên sinh. Đa tạ tiên sinh đã ra tay cứu giúp. Cái gì? Không cần khách khí, ngài đó chẳng qua chỉ là bị lang băm che mắt rồi. Ta vừa giúp ngài thư giãn gân cốt, tiện thể khai thông huyệt chiếu hạch, kích môn, âm cốc, tam âm giao, địa cơ và lậu cốc của ngài. Những huyệt vị này trong y học cổ truyền đều dùng để trị bệnh ở chân, cũng như bệnh thận. Chắc hẳn Lý Thái Y cũng đã tường tận rồi chứ? Lý Thái Y. Vương gia thứ tội, tiểu nhân tuyệt nhiên không có tâm hại người, kính xin vương gia minh xét. Ngươi không chữa khỏi tật ở chân của bản vương, vậy mà con trai ngươi Lý Nha Nội lại dám cả gan đến trước mặt bản vương vu cáo Trác Phi của tiên sinh tư thông. Xem ra hai cha con nhà ngươi lũ người chẳng ra gì. Người đâu? Đuổi kẻ này ra khỏi Thái Y viện, vĩnh viễn không được thu dụng. Còn nữa, đứa con trai của hắn ban cho 30 quân côn tống cổ hai cha con hạng rác rưởi này ra ngoài cho ta. Vương gia tha mạng. Vương gia tha mạng cho tiểu nhân.
Đau quá. Tự gây nghiệt, không thể sống, chính là ngươi đó. Ngươi hãy đợi đó, quân tử báo thù, 10 năm chưa muộn. Cái thứ cặn bã như ngươi còn dám xưng quân tử ư? Thôi đi. Ngươi... Khối ngọc bội này từ đâu mà có? Đúng là đồ vô tri. Hắn ta như vậy làm sao mà nói được? Phải. Đại hiệp, ngài muốn gì cứ lấy, cầu xin các ngài hãy tha cho chúng ta. Nhìn cho kỹ đây. Nói, vật này từ đâu mà có? Là con trai của Lý Thái Y, Lý Nha Nội, đem đến bán. Hắn nói là tên tiểu lưu manh Đông Long thua bạc nên gán cho hắn. Hắn bao nhiêu tuổi rồi? Chừng 20, là một trong những tên côn đồ khét tiếng ở đây, có thể là tiểu chủ tử không? Vương gia thôn hẳn là ở ngay đây. Khinh công của đại nội. Tiên đế. Ôi mẹ ơi, giống quá đi mất. Ai cho phép ngươi giết di cô của tiên đế? Nói biết quá nhiều chuyện, chỉ khiến cái chết đến nhanh hơn thôi. Trời đất, chuyện này là thế nào? Thứ không biết sống chết là gì. Vật này, hãy đặt vào trong đó đi. Đa tạ các vị. Thử đoán xem ta là ai. Ngươi đã về rồi, ta lo lắng đến đứng ngồi không yên, ta đi kiếm món hời lớn đây. Ban thưởng lại đến nhanh nhường này sao? Phải rồi, từ khi ngươi bị bắt đi hôm qua, lòng ta như lửa đốt, chẳng phút nào nguôi, song ta lại chẳng thể bước chân vào vương phủ. Sáng sớm hôm nay, Ngô Vương đã sai người đến truyền tin, không những ban cho chúng ta cửa tiệm lớn nhường này, mà còn ban tặng thêm bao nhiêu ghế lạ, để ta kể cho nàng nghe. Ta đã chữa khỏi chứng tật ở chân của Ngô Vương. Kế đó, chúng ta sẽ mở tiệm túc dục kiếm thật nhiều tiền mà sống an nhàn. Ngươi đã chữa khỏi tật ở chân của Ngô Vương ư? Đi, vào xem sao. Hỡi các vị nam thanh nữ tú, ta xin tuyên bố, tiệm của chúng ta chính thức khai trương. Hoan nghênh chư vị đến túc dục, đặc biệt là các vị nữ nhân dung mạo diễm lệ. Túc dục là gì vậy? Cái gọi là túc dục ấy ư? Chính là rửa chân, kinh lạc nơi bàn chân của mỗi người chúng ta có đến hơn 60 loại. Hôm qua, thủ pháp xoa bóp bảo kiện có thể cải thiện kinh lạc nơi chân, thúc đẩy huyết mạch lưu thông, phục hồi sức khỏe cho nhân thể. Thật hay giả vậy? Chẳng lẽ là lừa gạt người sao? Thật giả lẫn lộn, vào thử một phen chẳng phải sẽ rõ sao? Và lại hôm nay là ngày đầu khai trương, nếu làm thẻ hội viên sẽ được giảm 2 thành. Giảm 2 thành ư? Ta muốn. Thế nào, tỷ tỷ, lực đạo này có vừa ý không? Vừa vặn. Đúng chỗ này đau, vị cô nương đây, có phải là cổ họng không được tốt chăng? Ngón chân cái của ngươi nơi đây chính là huyệt đạo cổ gáy. Chớ lo, ta sẽ dùng sức xoa bóp cho ngươi, khí huyết lưu thông ắt sẽ khỏi. Gì cơ? Chẳng hiểu cũng chẳng sao, bảo đảm chốc lát nữa ngươi sẽ thấy dễ chịu. Hãy nhẫn nại một chút. Ta cảm thấy lồng ngực dễ chịu hơn nhiều, cổ cũng chẳng còn đau nữa. Ngươi thật thần kỳ. Thoải mái là được rồi. Chớ quên mối làm ăn, phải giới thiệu thêm cho ta đấy. Chuyện nhỏ, đám tỉ muội của ta ai nấy đều đau nhức, để ta gọi cả bọn tới đây. Được thôi, kẻ nào là Đông Long? Là ta đây. Ngài muốn ngâm chân sao? Ta muốn ngươi đi ngâm chân dưới điện Diêm Vương. Ra, ngài chậm bước cho. Chư vị tỉ muội, hôm nay tiểu gia ta mời khách, ai trong số các ngươi có thể hầu hạ huynh đệ phía sau ta thật tốt sẽ được trọng thưởng. Nhanh lên. Tiểu gia, sao lại hung dữ vậy? Chúng ta vào trong uống một chén rượu đi. Buông ra. Đúng vậy, để thiếp gảy khúc nhạc cho chàng nghe nhé. Vừa hay lão tử đang đói bụng, dùng chút điểm tâm đi. Chẳng hay kẻ thích khách đã mưu sát Thái hậu đêm qua đã bị bắt chưa?
Chúng ta hãy cẩn trọng thì hơn, chớ nên quản chuyện bao đồng, lo liệu việc của mình đi thôi. Cút đi cho khuất mắt ta. Không thấy ta, không thấy ta, không thấy ta đâu. Tên thái giám kia, lại đây. Ngươi bị điếc rồi sao? Ta bảo ngươi lại đây. Kẻ kia là thích khách, mau đuổi theo. Thằng danh con này, vội vã hấp tấp làm gì? Ngươi định đi đâu? Giết hắn đi. Việc sát nhân này chẳng phải chuyện nhỏ đâu. Chẳng lẽ ngươi muốn tâu với Thái hậu rằng kẻ trói gà không chặt này chính là thích khách hay sao? Vậy ý ngài là đã muốn làm thái giám, cứ để hắn làm đi. Chuyện này, chuyện lớn hóa nhỏ, chuyện nhỏ hóa không, tránh để Thái hậu truy cứu tội thất trách của ngươi. Đa tạ Thiên Tuế đại nhân. Vậy những việc còn lại xin giao phó cho ngài xử lý. Cứu mạng, ta không phải thích khách. Nô tài bái kiến Thái tử điện hạ. Thái tử điện hạ. Nô tài bái kiến Thái tử điện hạ. Thái tử điện hạ. Thái tử điện hạ nào cơ chứ? Lão nô đây vốn là bề tôi được tiên đế gửi gắm di mệnh. Năm xưa đại lập quốc ta chịu họa diệt vong dưới tay Bắc quốc. Lão nô sống đến tận ngày này chỉ mong có một ngày tìm lại được người. Ta cứ ngỡ mình chỉ là đứa trẻ bị bỏ rơi, thân thế lại phức tạp nhường này. Điện hạ hãy an tâm, lão thần nhất định sẽ dốc lòng phò tá người, hoàn thành di nguyện của tiên đế. Tiểu thần có thể vào được chưa? Điện hạ, thân phận hiện tại của người vẫn chưa thể để lộ. Ngươi hãy tạm nhẫn nhịn giả làm thái giám một thời gian, sau này lão nô sẽ có sắp đặt khác. Vào đi. Ngươi đã cắt bỏ thứ đó của hắn rồi chứ? Còn không mau đi ra, đến tạp dịch phòng làm việc. Khoan đã. Vừa hoạn xong đã có thể xuống đất làm việc. Thủ pháp của Cường Thiên Tuế quả nhiên cao siêu. Mau, cởi quần ra để ta nghiệm xem. Ngài đây là ý gì? Ngài nói xem. Chuyện vô cớ này, trong cung lại có thêm người, hắn lại chẳng phải thích khách. Hãy thưởng thức cho kỹ. Ngươi nói xem. Chuyện trong cung này, không biết thì giả vờ như không biết. Đó mới là kế sách thượng thừa để tự bảo toàn. Biết càng nhiều, chết càng nhanh đấy. Ta đã rõ. Đa tạ công công chỉ điểm, còn không mau cút đi. Dạ, dạ, dạ. Đã đến giờ này rồi, sao vẫn chưa trở lại? Ai? Kẻ nào ở đó? Quái lạ, rõ ràng là ta đã nghe thấy tiếng mà. Cô, sao lại là người? Làm con sợ chết khiếp, ta phụng mệnh xuất cung làm việc, tiện đường ghé qua thăm con. Cô, dạo này người sống thế nào? Con thấy hình như người gầy đi rồi, con vẫn còn qua lại với cái tên tiểu tử vô lại Đông Long đó sao? Đông Long không phải kẻ vô lại, hắn nay đã biết tu trí rồi. Cô xem, hắn đã khiến cửa tiệm của chúng ta mở cửa lại. Cũng tại ta vô dụng, bao nhiêu năm qua vẫn không thể tìm ra kẻ sát hại mẫu thân con cũng đã trưởng thành rồi, đã đến lúc ta phải nói cho con sự thật. Thật ra, mẫu thân con là Cố hoàng hậu. Cái gì? Hoàng hậu? Vậy ta chẳng phải là công chúa? Khẽ tiếng thôi. Ta không biết phụ thân ngươi là ai, khi ấy tên đấy tuổi đã ngoài 70, lẽ nào ngươi còn có thể sinh hạ con cái? Nói như vậy, mẫu thân ta chẳng phải là... Sao lại hỗn loạn như này? Ngươi hãy theo ta trở về hoàng cung đi, ta có thể chăm sóc ngươi và điều tra rõ sự tình kẻ sát hại mẫu thân ngươi. Nếu ta trở về cung Đông Long thì bận tâm đến hắn làm chi? Đi thôi. Cô, con. Ngươi có biết kẻ mà hắn hầu hạ là ai chăng? Đây chính là phòng của Bích tỷ cô đấy. Chính là kẻ tính tình nóng này, thường hay hại chết người ta. Lão cung nữ Bích tỷ đó sao? Chính là nàng bởi vì hận duyên phận, tính tình quái gở lắm đó. Kẻ hầu hạ bên cạnh nàng chẳng ai sống nổi quá 3 tháng đâu. Đông Long, ngươi vào đi, hãy hầu hạ thật tốt. Ai ở ngoài đó? Cô, là người mới đến hầu hạ người, còn ngây ra đó làm gì? Mau vào đây. Còn không mau lại đây, đấm bóp chân cho ta. Ngây ra đó làm gì? Muốn chết ư? Sao còn chưa cút lại đây?
Da ngài quả là tuyệt mỹ, trắng như ngọc ngà, mịn như ngọc bích. Ngươi chỉ là một thái giám, hiểu gì chứ? Ta sống nơi thâm cung đã lâu, mỗi khi trời âm u mưa gió, khắp xương cốt đều đau nhức. Đây chẳng phải là phong thấp sao? Có thể thử giác hơi xem sao. Cô, nếu tiểu nhân có một phương pháp có thể giảm bớt thống khổ, chỉ e rằng cô có bằng lòng thử hay chăng? Thái y còn chẳng chữa khỏi. Ngươi một tên thái giám có thể có phương pháp gì? Xin hãy thử một phen, nếu làm tốt, cô sẽ đề bạt ta, nếu làm không tốt, cùng lắm thì cô chém đầu ta vậy. Thật thú vị. Được, cứ để ngươi thử xem sao. Cô, cảm giác thế nào? Thật sảng khoái, chưa từng thấy khoái ý nhường này. Đông Long, sao nàng lại ở đây? Nàng gọi Bích tỷ là cô sao? Ta thấy nàng ta cũng chỉ hơn nàng vài tuổi. Nàng không phải cô ruột của ta. Nàng vốn là thị nữ thân cận, theo hầu mẫu thân ta từ thuở nhỏ, lớn lên bên cạnh mẫu thân ta. Vậy mẫu thân nàng đâu? Sao ta chưa từng thấy người nương ta? Chính là Tiền Hoàng hậu. Tiền Hoàng hậu. Chuyện là thế này. Chẳng ngờ thân thế của nàng lại chân truyền đến thế, thật chẳng khác chi ta. Dẫu rằng ta theo cô mẫu nhập cung, song mối thù của nương ta thực chẳng biết phải tính sao. Hãy an tâm, đã có ta đây, ta nhất định sẽ báo thù cho nàng. Chỉ ngươi sao? Ngươi hãy lo liệu cho chính mình đi. Tại thế giới của các người, có tiền mới là oai phong, còn tại thế giới của ta, có quyền mới là hiển hách. Thế giới này, thế giới nọ là sao chứ? Thôi bỏ đi. Thái hậu vì việc nước mà lao tâm khổ tứ, khiến khẩu vị chẳng thông, muốn dùng chút đồ ngọt, sao mật ong lại quá đỗi ngấy. Các ngươi đó mau mau nghĩ cách đi. Nếu không, đầu của chúng ta e rằng sẽ rời khỏi cổ mất. Vậy thì chỉ có thể dùng đường thôi. Nhưng những thứ đường ấy, thiên trúc phải đến mùa xuân mới tiến cống. Chúng ta làm sao mà biết làm chứ? Bọn ngốc này, ngay cả luyện đường cũng không biết. Thằng nhóc thối tha nhà ngươi chỉ biết trộm ăn. Có bản lĩnh thì ngươi lên đi. Lên thì lên, ai sợ ai nào. Chỉ bằng ngươi, lông còn chưa mọc đủ. Nếu ngươi muốn sống thì cứ đi đi. Nếu ngươi muốn chết thì cứ ở lại đây đi. Ngươi thực sự biết làm đường. Tổng quản đại nhân, đừng nghe lời hắn. Hồng tước trong Ngự Hoa Viên Dụng Lông, hắn nói hắn có thể chữa được, kết quả là hắn đã ăn trộm mất rồi. Khoan đã, ngươi chắc chắn có thể dùng quả hồng sao? Chiết xuất đường quả. Phải vậy, thở nhỏ ta thường hay ho hắng, ngoại ta vẫn thường nấu kẹo hồng cho ta dùng. Ngươi hãy suy xét cho kỹ. Đây là món dâng lên Thái hậu dùng làm điểm tâm. Chỉ cần người thấy cộm răng, cái mạng nhỏ của ngươi cũng khó giữ. Không làm thì sao? Còn kế sách nào vẹn toàn hơn chăng? Nếu không có thì tất cả chúng ta đều phải chết. Đành vậy thôi. Đem hồng tới đây. Nào, đây là vật phẩm dâng Thái hậu, chẳng ai hay biết đâu. Nàng sợ điều chi? Há miệng ra. Thật ngon miệng quá, chẳng ngờ rằng ngươi lại có tay nghề khéo léo đến thế. Bản lĩnh của ta, nàng còn chưa biết hết đâu, vẫn còn nhiều lắm. Nào, hãy mang phần điểm tâm này dâng lên tẩm cung Thái hậu. Sao ngươi không sai bảo Ngự Thiện phòng để hạ quan tự mình đưa đi? Nàng không tin ta sao? Nào có, ta chỉ là hỏi qua một chút thôi. Nàng đúng là đồ ngốc nghếch, đến cả việc làm đường chúng còn chẳng biết, thì đối với thứ ta làm ra, tất nhiên là bán tín bán nghi rồi. Tên tiểu thái giám vừa rồi, bộ dạng như muốn ta phải chết cho xong, hắn chắc chắn sẽ giở trò cản trở. Ta không an tâm, nên mới như vậy. Hay là chúng ta tự mình đem dâng Thái hậu nếm thử? Ta nghe theo ngươi. Này, tiểu hỗn đản, mất công lâu như vậy đã làm xong chưa? Gõ cái gì mà gõ, chẳng phải đã làm xong rồi sao? Đồ vật đâu? Đồ vật đã đưa đi rồi. Tổng quản đại nhân, ngài xem, ta đã dùng kẻ tiểu nhân này thật chẳng đáng tin. Ngài xem việc tốt hắn đã gây ra kìa. Hắn rõ ràng là cố tình muốn hại chết chúng ta đây mà. Người đâu? Mau vào đây. Ngươi chắc chắn muốn trói ta sao? Cẩn thận kẻo sau này hối hận. Hai chữ hối hận ta đây còn chưa biết viết thế nào đâu. Đồ quân lừa lọc nhà ngươi, xem ta đánh chết ngươi. Nguy rồi. Thái hậu đang cơn thịnh nộ. Thái hậu làm sao? Thái hậu ăn món này, người ta dâng kẹo hồng, không vui. Chẳng lẽ không phải? Chẳng lẽ hàng trên đường có sai sót? Đồ tiểu tử, hôm nay ta chém ngươi. Không phải. Thái hậu nói rằng món ngon như vậy, Ngự Thiện phòng sao giờ mới dâng lên. Thái hậu nương nương giá đáo. Tỷ tỷ thật xinh đẹp. Hoàng hậu nương nương,
Vì cớ gì người lại hạ cô đến nơi hèn mọn này? Ai ra đi đâu, còn cần phải bẩm báo với ngươi sao? Lão nô không dám. Thái hậu lại, trẻ trung xinh đẹp đến vậy, ta còn tưởng là một bà lão rồi chứ. Góa phụ trẻ tuổi thèm ngọt, đây chẳng phải là do thủ tiết lâu ngày, tâm thận bất giao, không được tưới nhuận sao? Can hỏa vượng quá chăng? Đến lượt ta ra tay rồi. Thằng danh con, còn không mau cúi đầu xuống. Dung nhan của Thái hậu nương nương là thứ ngươi được phép nhìn ngó sao? Thái hậu nương nương, tiểu nhân có thể chữa khỏi mọi bệnh tật cho người. Đáng chết, ngươi muốn chết thì đừng có liên lụy đến ta. Thái hậu nương nương, thằng nhãi này đầu óc không được bình thường, đầu óc ngươi mới không bình thường ấy. Vậy ngươi nói xem nào, ai ra mắc phải bệnh gì đây? Tâm thận của ngài bất giao, mất ngủ, thèm đồ ngọt, thỉnh thoảng còn choáng váng, ù tai, khô miệng, khát nước. Ngũ diệp tử viễn trí, toan táo nhân, hà thủ ô, có thể trị tâm thận bất giao. Chẳng lẽ chúng ta không hiểu dược tính sao? Mấy vị thuốc ngươi vừa nói đó có thể uống được ư? Ai nói thuốc này nhất định phải dùng để uống? Không uống. Vậy làm sao chữa trị? Ta vừa hay tin, liền tức tốc đến ngay. Đông Long, ngươi có nắm chắc phần thắng không? Nàng cũng chẳng tin ta sao? Kỳ thực, dẫu có chịu khổ, chịu cực, ta vẫn sẽ kề cận bên ngươi. Ta chỉ mong ngươi đừng vì muốn lập công mà đánh mất tính mạng. Ta nay đã khác xưa. Cứ an tâm, ta sẽ không phụ nàng đâu. Cứ yên lòng. Nếu hắn làm không xong, ai ra sẽ tiễn các ngươi cùng lên đường. Trên đường Hoàng Tuyền, có bạn có bè. Thánh Thái hậu, thần tin rằng sau khi ngài thử qua sẽ không nỡ giết thần đâu. Vậy thì cứ thử xem. Ngươi đang làm gì vậy? Ngọc túc của Thái hậu, kẻ hèn này từng được chiêm ngưỡng dung nhan tuyệt thế vô song, miệng lưỡi trơn tru, mau làm việc đi. Đông Long, ngươi thật là giỏi. Giấc ngủ này quả thật thư thái. Ngươi cũng có bản lĩnh đấy, nói đi, muốn được ban thưởng gì? Thánh Thái hậu nương nương, nghe nói mẫu thân của Hàm Hương là do người giết, ta muốn biết rõ sự tình. Lời này là thật ư? Khẩu khí thật lớn. Ngươi đang chất vấn ai ra đó sao? Thái hậu nương nương, Đông Long hắn tâm trí không thông suốt, cầu xin người bậc đại nhân chớ chấp kẻ tiểu nhân. Tâm trí ta vẫn rất minh mẫn, ta đang rất mực nghiêm túc hỏi người đấy. Ai cần ngươi giúp ta? Đừng có tình chết, chính là đang giúp ta rồi. Hai người các ngươi thật là ân ái. Chính là Bích Tỷ dưỡng tại cung ngoại, hẳn là cốt nhục của tiên hoàng hậu. Thái hậu nương nương, nô tỳ không dám truy cứu nữa, cầu người hãy tha cho Bích Tỷ cô, tha cho Đông Long. Mẫu thân ngươi không phải do ai ra sát hại. Thật sảng khoái thay, ngươi cũng thật là lợi hại. Giết kẻ được phái đi giám sát ngươi, ý người là sát thủ đó sao? Ông, nô tỳ không có, ngay cả việc giết gà ta còn chẳng dám. Thái hậu không sát hại mẫu thân nàng cũng chẳng hề động thủ với người của Thái hậu. Vậy nghĩa là trong thâm cung này, kẻ sát nhân bí ẩn kia, hắn từng tận chuyện của nàng, lại cũng thấu suốt nhất cử nhất động của Thái hậu. Sự tồn tại của kẻ này thật đáng sợ thay. Rốt cuộc bọn họ là ai? Phải chăng ta đã lỡ lời? Ngươi phân tích rất xác đáng. Nếu đã có thể suy xét đến mức này thấu đáo nhường ấy, vậy việc này giao cho ngươi xử lý, kỳ hạn 3 tháng. Nếu không bắt được hung thủ, cũng là lỗi tại ta sao? Mau lên, thu dọn đồ đạc của Đông Long, đem ra ngoài thiêu hủy đi. Thiêu hủy? Chẳng lẽ Đông Long đã chết rồi sao? Ai bảo hắn thích ra mặt làm chi, sống cũng chẳng được bao lâu nữa, chẳng đến mức đó chứ. Chỉ là học chữa chứng mất ngủ ư? Đó đâu phải là chứng mất ngủ tầm thường, đó là tâm ma gây nên bởi 9 vạn cấm quân bị Thái hậu sát hại. Kẻ phàm trần thì làm sao trị được tâm ma? Ai bảo kẻ phàm trần không thể trị được tâm ma? Ngươi là người sống hay là quỷ vậy? Ngươi mới là quỷ ấy, hãy mở to đôi mắt ra mà nhìn cho kỹ đây. Và lại, ta sắp sửa trở thành đại nhân rồi. Ta thấy chưa đến giờ đi ngủ mà ngươi đã nói mê rồi. Đông Long tiếp chỉ. Phụng ý chỉ Thái hậu, phong thái giám ngự thiện phòng Đông Long, làm phó tổng quản hậu cung, kiêm chức hành tẩu hình bộ. Tâm thử. Cái gì? Hắn làm phó tổng quản ư? Để ta xem ngươi còn dám khinh người nữa không? Phó tổng quản hậu cung lắm giai nhân nhường này, chẳng phải ta đã lạc vào chốn hoa thơm cỏ lạ rồi sao? Còn không mau tạ ơn. Tạ ơn Thánh Thái hậu đã ban ân huệ. Lại truyền khẩu dụ của Thái hậu, ngươi rảnh rỗi thì hãy đến tẩm cung của Ai gia, thực hiện cái gọi là túc liệu cho Ai gia. Tiểu nhân xin tuân chỉ.
Thái tử điện hạ. Chuyện ngươi được thăng làm phó tổng quản ấy, chuyện không đơn giản vậy đâu. Là sao? Ta vốn muốn ngươi ẩn mình kín đáo để ta tiện bề chăm sóc. Vì đại nghiệp của chúng ta, nhưng vì hành động của Tư Cơ, Thái hậu đã phát hiện ra ngươi, đặt ngươi vào vị trí dễ thấy. Thái hậu này mưu sâu kế hiểm. Chuyện không đơn giản vậy đâu, chỉ cần bà ta dùng ngươi, bà ta sẽ điều tra thân phận của ngươi. Một khi thân phận bại lộ, đó là số kiếp khó tránh khỏi. Ngươi lúc này nên mau chóng rời khỏi hoàng cung. Muốn ta rời khỏi hoàng cung ư? Vậy chí hướng công thành danh toại, cùng chuyện phong lưu mỹ nhân chẳng phải tan thành mây khói sao? Không được, ta phải tìm kế sách thuyết phục y mới được. Nếu như ta được ở lại bên cạnh Thái hậu, như vậy chẳng phải tiện để cho chúng ta hành sự hơn sao? Tiên đế ơi, tiên đế, lại còn dũng lược hơn người, tuyệt đối chẳng phải kẻ tham sống sợ chết. Đại lập quốc ta nay đã có hy vọng phục quốc rồi. Điện hạ, đây chính là thứ trong truyền thuyết, Hạc đỉnh hồng. Ngươi hãy thừa lúc Thái hậu không để ý, bỏ nó vào trong trà của Thái hậu. Lão nô cam đoan, chỉ cần chạm môi là mất mạng. Láo xược, chúng lại dám làm ra chuyện đại nghịch bất đạo nhường này. Tả tướng quân Trần Đại Nghê vốn một lòng phản đối Thái hậu nhiếp chính, nay hắn nuôi dưỡng môn khách vô số, ắt hẳn có lòng bất thần. Ai ra phái ngươi đi bình loạn? Ngươi cần bao nhiêu binh mã? Binh mã chỉ là thứ yếu. Vi thần muốn xin nương nương một người, có được sự trợ giúp của người ấy, việc này ắt sẽ đạt được kết quả gấp bội. Bên cạnh ai ra lại có kỳ nhân dị sĩ như vậy? Hắn là ai? Ngươi làm gì? Ta chẳng làm gì cả. Ta chỉ muốn xem ngươi có bệnh không thôi. Ta không bệnh. Ngươi không bệnh, ngươi lại muốn ta một phó tổng quản đại nội tòng thất phẩm đi bình loạn gì chứ? Bình loạn đó là khẩu dụ của Thánh Thái hậu. Ai bảo ngươi là kẻ đang được Thánh Thái hậu sủng ái? Ta không tin, chẳng lẽ lại không thể thần không biết vì không hay mà trừ khử được tên nhãi nhà ngươi sao? Được thôi, nhưng lát nữa khi giao đấu các ngươi phải bảo vệ ta đấy. Ta cũng chẳng biết múa đao múa kiếm gì đâu. Giết! Khoan đã, ta còn chưa ra lệnh bắt đầu mà. Các ngươi làm cái gì vậy? Buông ta ra. Chớ đóng cửa. Kiếm thần, ngươi không vào sao? Thân phận thực sự của ngươi ta đã tường tận rồi. Ta chẳng ngốc đến mức đi tố giác ngươi với Thái hậu. Thứ nhất, Thánh Thái hậu vốn chẳng tin ta. Dẫu cho Thái hậu có tin đi chăng nữa, ta cũng khó tránh khỏi tội thất trách. Bởi vậy, chết trong loạn lạc mới là cái chết vẹn toàn nhất cho ngươi. Vãi tiện, ngươi thật là tâm cơ thâm độc. Quá khen rồi. Đóng cửa thả chó. Chớ đóng cửa. Kiếm thần, kiếm thần, thả ta ra. Muốn lấy mạng ta sao? Vậy thì ta sẽ tiễn các ngươi xuống suối vàng trước. Thế này thì còn gì để nói nữa. Đại nhân, trong sân đã không còn động tĩnh gì nữa rồi. Đông Long, xem ra ngươi đã lạnh thấu tâm can rồi. Đã chẳng thấy động tĩnh chi, ắt là loạn đã dẹp yên rồi. Đến lượt ta xuất trận thôi. Sao chẳng ra bài? Đánh Cửu Vạn đi. Cửu Vạn ư? Cửu Vạn ta ủ rồi. Nào nào nào, mau trả tiền mau. Đông Long, ngươi có biết đánh bài không vậy? Sao chẳng đánh chi khác, cứ nhất định đánh Cửu Vạn? Đúng vậy đó, hai người các ngươi có phải là chúng bay thông đồng lừa lọc, hòng chiếm đoạt tiền bạc của ta? Hồ ngôn loạn ngữ, lão tử đây thiếu chút bạc lẻ của chúng bay sao? Mau giao tiền ra, đang làm cái trò gì thế? Này, mắt ngươi để đâu thế? Không thấy bọn ta đang chơi mặt trược đây sao? Mặt trược là thứ chi? Thống lĩnh đại nhân, cho mặt trược này thực sự rất tiêu khiển. Ngài có muốn một súng làm vài ván chăng? Nếu ngài thiếu bạc ta có thể cho vay, xong lãi suất phải là gấp 3. Ngươi điên rồi sao? Ta gọi ngươi đến đây là để dẹp loạn. Loạn ư? Kẻ nào dám tạo phản? Chẳng lẽ chúng ta chơi vài ván mặt trược cũng là phạm pháp sao? Kiếm thần, đừng tưởng rằng ta đây là kẻ thô lậu, là không biết trong lòng tiểu tử ngươi nghĩ gì. Ngươi oan uổng ta, ta sẽ đến trước Thánh Thái hậu tấu ngươi một bản. Tấu gì mà tấu? Ngươi mau đến đây đánh thêm vài ván nữa. Ngươi có thắng tiền rồi lại muốn chạy trốn đó. Trong đầu ngươi quả là có không ít thứ mới lạ. Mặt trược này quả thật là một thứ hay ho. Ta về sẽ lập tức bẩm báo Thánh Thái hậu. Tả tướng quân sắp cáo lão bị ẩn rồi. Chính là vậy. Chớ đắc ý quá sớm. Đông Long, ngươi trốn được mồng một chẳng trốn nổi ngày rằm. Cứ chờ xem sao. Chúng ta đi tuần lệnh. Khoan đã, ngươi còn chưa đủ đâu. Thật chẳng ngờ tới ngươi lại có thể không tốn một binh một tốt mà giải quyết xong chuyện. Tả tướng quân mưu phản, mau bắt lấy kiếm thần kia. Tức đến méo cả mũi rồi. Dĩ nhiên rồi. Nàng xem thử xem ta là ai nào. Cái trò mặt trược mà lần trước người nhắc có thú vị chăng? Ta cũng muốn thử qua xem sao. Mặt trược thì đáng là bao. Để ta nói cho người hay, ta còn vô vàn thú vui tao nhã khác. Phải rồi,
Ngươi hãy mau chóng chuẩn bị một chiếc giường, rồi tại vị trí đặt đầu, hãy đục một lỗ vừa vặn khuôn mặt, ngự dụng tẩm cung tẩm quất của ta, phải sớm ngày khai trương thôi. Ngươi muốn mở tiệm massage chân ngay trong hoàng cung ư? Để tiện bề trà án. Trong cung mỹ nhân đông đúc, lại càng tiện bề ong bướm, lại còn kiếm được bạc. Lại là ngươi. Ngươi tới đây làm gì? Chớ có sợ hãi, phụng khẩu dụ của Thánh Thái Hậu. Ghi nhận ngươi trong vụ việc của Tả tướng quân đã xử trí thỏa đáng, tận trung vì triều đình, có công lớn, nay sắc phong ngươi làm Thiên tướng quân, hàm chính lục phẩm, ngày mai đến Nhị Vương miếu tập hợp trước cửa. Chức tòng thất phẩm của ta, ghế còn chưa kịp ấm, nay lại thêm chức chính lục phẩm Thiên tướng quân. Ngươi định làm gì Đông Long? Tướng quân ắt có phận sự của tướng quân. Tiểu thư, là Kiếm Thần đại nhân phái ta đến để bảo hộ người. Mỹ nhân tha mạng, ngươi nhát gan nhiều này, ngày sau làm sao nhập các bái tướng, lưu danh thiên cổ. Bích tỷ cô, sao lại là người? Nơi này phong cảnh tú lệ, khí hậu thanh hòa. Ngươi xem, nếu ta được táng tại đây, liệu có thỏa đáng? Ngươi muốn tìm cái chết sao? Trong cung sai ta tới lấy mạng ngươi, hôm nay hoặc ngươi chết, hoặc ta vong. Đó mới là sự thật. Cô, chớ gọi ta là cô. Ta già đến thế sao? Hàm Hương là do ta trông nom, đã khôn lớn rồi. Ngươi phải đối đãi với nàng cho tử tế. Ngươi không được chết, nếu ngươi chết đi, ta biết ăn nói thế nào với Hàm Hương. Buông ta ra, không buông. Đông Long. Cô, ngươi không sao chứ? Thân ta có cử động được chăng? Chẳng thể nhúc nhích. Xem chừng là đã gãy xương rồi. Cô hãy yên tâm, ta nhất định sẽ đưa nàng trở về, chữa trị đôi chân cho nàng, mau, để ta cõng nàng. Chưa từng có một ai để tâm đến sống chết của ta, chẳng ngờ người đầu tiên lại chính là tiểu tử này. Như ý, thương thế của nàng ấy thế nào? Một chân gãy làm 3 đoạn, lại còn mất máu quá nhiều. Liệu có giữ được tính mạng hay không, ta cũng chưa dám chắc. Ta sẽ kê vài thang thuốc bồi bổ, chỉ mong cô, người hiền ắt có trời giúp. Ngươi đang hồ ngôn loạn ngữ gì đó, ta vừa mới xem qua cho người đó rồi, vết thương đã sưng tấy, nhiễm độc, ngươi không lo tiêu viêm cho người ta, lại còn tùy tiện kê đơn thuốc bổ. Ngươi là hạng đại phu nào vậy? Ngươi là cái thá gì mà dám chỉ trỏ dạy đời ta? Kẻ y thuật tầm thường thì ai cũng có quyền khiển trách. Tầm thường? Phải, ta là kẻ y thuật tầm thường, ta không chữa khỏi cho cô. Vậy ngươi làm được gì? Ngươi có thể chữa khỏi bệnh cho cô chăng? Tất nhiên là có thể. Thật là khoác lác không biết ngượng miệng. Cũng phải thôi, một kẻ thái giám thư không có căn cơ, dẫu có khoác lác đến mức nào cũng chẳng hề hấn gì. Được, hôm nay ngay trước mặt Thánh Thái Hậu đây, ta xin lập quân lệnh trạng với ngươi, nếu ta không chữa khỏi cho Bích tỷ, ta nguyện xuống suối vàng bồi táng cùng nàng. Tiểu tử, ta hỏi ngươi, có phải chính ngươi đã đẩy Bích tỷ xuống vực sâu? Bẩm Thánh Thái Hậu, thần chỉ sai Bích tỷ cô đi hỏi hắn vài điều, nào ngờ hắn lại hãm hại cô, kẻ này lòng dạ hiểm độc nên mới chột dạ mà ra tay. Phải đó, hơn nữa những y án hắn nói ra thật chưa từng nghe thấy bao giờ. Các người chớ có ngậm máu phun người, chính các người mới là kẻ ôm lòng hại người, muốn dồn ta vào chỗ chết. Là các ngươi, đủ rồi. Trước hãy áp giải Đông Long vào đại lao, nếu Bích tỷ vẫn chưa tỉnh lại, ai ra tất sẽ thay Bích tỷ đòi lại công đạo. Bích tỷ cũng là kẻ đã chịu đựng nơi cung cấm bấy lâu, lãnh cung tịch mịch, cuối cùng lại phải bỏ mạng trong tay phường lang băm. Đông Long, Hàm Hương, sao nàng lại tới đây? Ta đã đút lót ngục tốt đến để cứu ngươi. Nàng tin ta không hại Bích tỷ chứ? Kẻ khác ta chẳng rõ, trừ riêng ngươi, chỉ có thể là người bị hại mà thôi. Hàm Hương, mau đi thôi. Khoan đã, sao vậy? Chẳng lẽ ngươi đã đến chốn lao ngục này rồi sao? Không phải, nếu Bích tỷ chưa tỉnh lại thì ta chẳng thể nào chứng minh mình vô tội. Dù có thể đâu cũng đều như vậy cả. Vậy phải làm sao đây? Nàng hãy đi tìm giúp ta một ít xiếp cá. Ta khuyên ngươi nên thôi đi,
Như ý là người có y thuật cao minh nhất trong cung, nàng ấy còn chẳng làm được, ngươi liệu có thể sao? Nàng đã chẳng tin ta, vậy ngươi cứ nói đi, rốt cuộc ngươi nắm chắc được mấy phần? Thiếu thốn dược liệu, vết thương nhiễm độc, quả thực nan giải, chỉ được 3 phần thôi, mới được 3 phần thôi sao? Bẩm đại nhân, phía tây không phát hiện tung tích phạm nhân. Bẩm đại nhân, phía đông cũng không. Để ngươi đi, thì vĩnh viễn đừng quay về nữa. Đi. Bẩm báo thái hậu, thái giám Đông Long đã sợ tội bỏ trốn. Vâng. Xin chào. Ngươi là... ta. Chớ có lo, không sao cả, chỉ là ngất đi thôi. Mau trói lại đi, để tránh lúc tỉnh lại gây chuyện phiền nhiễu. Được. Đóng cửa lại. Thế nào rồi? Sốt cao không dứt. Xem ra độc khí đang lan rộng. Độc khí? Là thứ gì? Thôi bỏ đi, và lời khó tỏ tường, ta vẫn nên cứu nàng trước. Đông Long, ngươi định làm gì thế? Ta đang cứu nàng đây. Hãy an tâm, xin hãy tin ta. Ta đã giúp nàng tống khứ hết máu bầm ra ngoài rồi. Nàng mau đi lấy chút nước, nhớ pha thêm chút muối. Được. Đấy tốt lắm, mau cho nàng uống đi. Chén nước đầu tiên đã uống mấy canh giờ rồi, sốt vẫn chưa lui sao? Thật là, đều là do tên lang băm này mà ra, đáng chết. Ta thấy kẻ đáng chết là ngươi. Các ngươi thật là hồ đồ. Thái hậu, ta chỉ muốn cứu Bích tỷ, không có ý đồ nào khác. Vậy ngươi đã chữa khỏi chưa? Người đâu? Giải Đông Long vào đại lao. Nghe lệnh rồi hãy định đoạt. Thái hậu. Bích tỷ, ngươi cảm thấy thế nào? Bẩm thái hậu, nô tỳ đã thấy dễ chịu hơn nhiều. Lại để tên tiểu tử này thoát chết trong gang tấc. Bích tỷ, là kẻ nào đã xông ngươi xuống vực? Là ngươi. Quả nhiên là ngươi, ta chém chết ngươi. Không, chính hắn đã cứu ta. Ta đã nói mà, nếu thực tâm muốn hại nàng, thì ta phải cõng nàng về đây, lại còn tận tâm cứu chữa. Được rồi, nếu quả thực ngươi đã cứu Bích tỷ, nói đi, ngươi muốn ban thưởng gì? Thái hậu, có phải ban thưởng gì cũng được chăng? Hôm nay là ngày đầu khai trương, xin mời đăng ký hội viên để hưởng ưu đãi giảm giá 2/10 với các vị khách quý đi qua chớ nên bỏ lỡ, mau vào, mau vào. Giảm 2/10, 2/10, 2/10. Hôm nay là ngày đầu tiên ưu đãi đó, hôm nay là ngày đầu tiên khai trương. Tiểu thư thấy thế nào? Có thoải mái chăng? Thoải mái lắm. Vậy lát nữa có muốn thêm 1 canh giờ nữa không? Chỗ chúng ta còn có dịch vụ đặc biệt đó. Dịch vụ đặc biệt là chi? Bản thân ta đây chính là... Không được. Hắn không rảnh rỗi. Sao lại là ngươi? Ngươi đến đây làm gì? Dám mở tiệm nơi cấm cung này, ngươi quả là kẻ độc nhất vô nhị. Ta đặc biệt tới đây để chiếu cố cho ngươi. Ta thấy ngươi cất công tới đây chắc là muốn học y thuật thì có. Trước mặt bậc cao nhân, chẳng dám nói lời dối trá. Xong, ta cũng có thể tắm rửa trước. Được thôi, dù sao bạc đã dâng tới cửa, chẳng lẽ lại không nhận? Vị cô nương này, hay là nàng hãy sang bên kia nghỉ ngơi một lát, ta sẽ khiến nàng ấy cũng được thỏa mãn. Được. Đôi chân thật đẹp.
Tên dâm tặc, ta cứ ngỡ người có y thuật cao siêu như vậy, nhân phẩm hẳn không tồi, chẳng ngờ ngươi lại mượn cớ tẩy trần mà trêu ghẹo, lợi dụng nữ nhân. Nữ nhân nhà ngươi trở mặt còn nhanh hơn lật sách, nếu không muốn làm thì có thể đi, ngươi mơ tưởng hão huyền, ta sẽ không đi, ta cứ ở đây học hết y thuật của ngươi. Được thôi, đến đây, sợ gì chứ? Đông Long, chuyện này là thế nào? Vì sao tiệm ngâm chân của ngươi vừa mới mở ra mà bao cung nữ trong cung đều đau bụng trường khí? Hắn mở tiệm ngâm chân chỉ để kiếm chút tư lợi và bạc tiền, vốn chẳng hề biết y thuật, tự ý bấm huyệt bừa bãi cho người khác, tất sẽ sinh chuyện chẳng lành. Ngươi nói cản, mười mấy năm hành nghề xoa bóp bấm huyệt của ta mà ngươi dám bảo ta là kẻ lừa lọc? Ta thấy rõ ràng là ngươi đang đố kỵ. Ngươi đủ rồi, hai người các ngươi, kẻ thì tự phụ tài nghệ cao siêu, kẻ thì là bậc ngự y trong Thái y viện. Nay cung nhân mắc bệnh nhiều vô kể, hai người các ngươi đã có cao kiến gì chưa? Kế sách chẳng có mà còn dám ồn ào tại đây, ai ra chém hết lũ các ngươi? Tiểu nhân biết tội rồi. Theo tiểu nhân quan sát, trong cung này có nhiều người bụng dạ trướng đầy, thi thoảng lại nôn nao, tứ chi rã rời mệt mỏi. Hơn nữa, họ còn có điểm chung là rêu lưỡi trắng dày, hằn rõ vết răng. Vậy đó là bệnh tình gì? Chẳng lẽ có kẻ hạ độc cả hoàng cung? Tiểu nhân bất tài, chưa thể tra rõ bệnh căn. Thái hậu, tiểu nhân biết. Ngươi biết sao? Kẻ chủ mưu này thực ra chính là cái guồng nước không ngừng quay trong vườn. Nói cản, guồng nước mà hại người được ư? Trừ phi nó thành tinh, ngươi không hiểu thì đừng nói. Bẩm Thái hậu, thực ra đây chính là hơi ẩm, guồng nước này xoay vần không ngớt, hoàng cung lại bị tường cao ngăn trở, bởi lẽ đó khi không lưu thông, cỗ guồng nước kia từng do quốc sư đề xuất. Hoàng tộc Bắc Triều ta thuộc về Giao Long, mà Giao Long rời nước ắt vong. Nếu muốn quốc vận hương thịnh, tất phải tại Ngự Hoa Viên tụ tập hơi nước. Hơn nữa, dẫu cho là do hơi ẩm mà ra, thì cỗ xe nước này tuyệt đối không được tháo dỡ, vạn nhất tháo dỡ ảnh hưởng đến vận mệnh quốc gia. Ngươi có gánh vác nổi trách nhiệm này chăng? Ta có phương cách, có thể không tháo dỡ xe nước mà vẫn giúp bá tánh trừ khử bệnh căn. Hãy đem những tảng đá này đặt vào hậu viện. Hành động mau lẹ lên, nhanh lên, nhanh lên. Các ngươi đang làm chuyện gì thế này? Chẳng bốc thuốc cứu người, sao lại vác gạch thế này? Lần này trị bệnh chẳng dùng thuốc, xây tường. Chẳng lẽ nơi đây không có than để đun nước sao? Chưa từng nghe qua, nhưng than không thể đốt lửa để dùng vào việc điêu khắc. Than sao có thể không đốt lửa được chứ? Nói cản, than nơi hoang dã tuy có thể cháy nhưng khói lớn lại có độc. Ai có thể mang than đến đốt? Trước hết, hãy dùng búa tạ đập nát than đá, sau đó dùng dây loại bỏ sỏi đá, chỉ giữ lại phần bột mịn nhất trộn với lượng lớn nước thành bùn than, rồi nặn thành hình khối gạch, phơi khô ráo. Khi ấy có thể dùng để đốt, thật là chưa từng nghe thấy. Việc này có thành công không? Ngươi đừng nói lời vô ích, mau đi làm đi. Đến cả Thái hậu nương nương cũng phải nghe ta. Xem ngươi giở trò gì, ta sẽ đợi thời cơ thích hợp đoạt lấy mạng chó của ngươi. Mau đóng cửa sổ lại. Hai ngươi cởi y phục ra. Xuân sắc hiện ra, đẹp không tả xiết. Đời người đến đây, có làm hoàng đế cũng chẳng đổi sướng. Hãy an phận một chút, đô dạ xoa cái. Đi đâu ngồi đi. Hàm Hương, hãy mau nhóm lửa trong lò cho được. Được thôi. Thêm lửa nữa đi. Cẩn thận, nước đấy. Thật kỳ diệu thay, quả thực là quá đỗi kỳ diệu. Lưu công công, ta thấy ông càng già càng thiếu quy củ rồi. Có chuyện chi mà lại cười cợt đến mức này? Thái hậu bớt giận, chính là tiểu tử Đông Long kia đã tập hợp vào một căn phòng, rồi dưới nước lên than, tựa như hấp bánh bao vậy, khiến mỗi người đều toát mồ hôi đầm đìa. Sau đó toàn bộ hơi ẩm đều tiêu tan. Thái hậu, người xem có kỳ lạ không? Lại có chuyện như vậy sao? Đây là phương pháp trị liệu gì? Gọi là sauna. Ai ra cũng muốn đích thân thử xem sao. Hoan nghênh quý khách lần sau lại ghé, lần sau thêm giờ có đặc biệt phục vụ. Chư vị, hôm nay nghỉ ngơi, ngừng lửa, nếu muốn xông hơi, sáng mai hãy đến. Giữa thanh thiên bạch nhật, ngươi muốn làm gì? Ta đã cho ngươi cơ hội, ngươi lại cố tình làm gai trên đường. Ta chỉ có thể trừ khử ngươi. Ta cảnh cáo ngươi chớ làm cản, nơi này chính là hoàng cung. Ngươi định hành hung sao? Ta sẽ gọi thị vệ tới. Ta thân là cấm quân thống lĩnh. Ngươi cho rằng còn ai dám tới cứu ngươi? Thái hậu, ngươi tới rồi. Sắp chết đến nơi mà vẫn còn cậy thế ỷ quyền. Ta thân là cấm quân thống lĩnh, lẽ nào lại không rõ long thể của Thái hậu? Hôm nay là ngày tế tổ, giờ này khắc này ngươi hẳn đang ở Thái miếu.
Ta rốt cuộc đã làm gì đắc tội với ngươi, mà khiến ngươi phải liều thân bại danh liệt, cũng muốn diệt trừ ta tận gốc vậy? Ta thân là cấm quân thống lĩnh bảo vệ Thái hậu, trung thành với triều đình là chức trách của ta. Ta đã biết thân phận của ngươi rồi, ngươi nghĩ ta còn có thể tha cho ngươi sao? Thánh Thái hậu, người mau ra đây đi, nếu người không ra ta sẽ chết mất. Nạp mạng đi, dừng tay. Các ngươi, thật to gan lớn mật. Dám cả gan tuốt kiếm trước mặt Thái hậu. Người đâu, bắt lấy kẻ này cho ta. Chuyện không như những gì người nghĩ đâu. Thái hậu, đợi lệnh xử trí. Đây chính là tắm hơi mà ngươi đã tạo ra sao? Bẩm Thái hậu, chính là nó. Kỳ thực nguyên lý của vật này rất đơn giản. Trên lò lửa nóng rực, dưới nước lạnh băng, trong khoảnh khắc ngắn ngủi, hơi nước bốc lên ồ ạt, hơi nóng sẽ cuốn đi khí hàn thấp trong thân thể bệnh nhân, mà lại chẳng cần dùng thuốc thang. Vậy chẳng phải trong lúc xông hơi, tất phải có người túc trực bên cạnh, thêm nước, thêm than, mà hầu hạ sao? Ấy là lẽ dĩ nhiên, chẳng lẽ lại để hơi nóng này ngưng đoạn? Chọn ngày chi bằng gặp ngày. Hôm nay ai ra cũng muốn thử. Đợi chút, ngươi cũng muốn? Ai ra không thể sao? Có thể, rất có thể. Ta giúp người. Cởi y phục cho Thánh Thái hậu, chạm vào nữ nhân của tiên đế. Đây là đặc quyền của hoàng đế, hãy tận hưởng đi. Thật quá đỗi tuyệt vời. Ta cũng đã được nếm trải mùi vị đế vương. Thái hậu thấy thế nào? Đã đủ ấm áp chưa? Lại gần đây ngồi. Tay chân chớ có mạo phạm. Mắt thấy, tay chạm được mà chẳng thể thưởng thức. Thật là khổ tâm thay. Từ khi tiên đế băng hà, ai ra buông rèm nhiếp chính, những lão thần trong triều, kẻ nào cũng buông lời nhiếc móc ai ra, gà mái gáy sáng. Hận không thể trừ khử cho hả dạ. Nàng nói lời này ý gì? Là tỏ vẻ yếu đuối nũng nịu hay là dò xét ta? Thần nhất định vì Thái hậu mà phân ưu, thề chết không từ. Ai ra sẽ không gục ngã, càng không thể gục ngã. Bởi vì sau lưng ai ra đã không còn ai nữa rồi. Kỳ thực, ta cũng mong sao có một người có thể cho ta nương tựa một lát, dù chỉ một chốc thôi. Chẳng lẽ lại dùng chiêu này? Gần đây, tài chính hộ bộ eo hẹp, ta thấy ngươi kiếm tiền rất có tài, hay là ngươi hãy đến giúp ai ra làm hộ bộ thị lang đi, quan tam phẩm đó. Sao, ngươi không muốn ư? Đây là củ khoai nóng bỏng tay, muốn mới là lạ. Thái hậu, chức hộ bộ thị lang này vô cùng trọng yếu. Kẻ nô tài này trong bụng chẳng có mấy chữ nghĩa, làm như vậy há chẳng phải quá mạo hiểm sao? Đám đại thần kia lại sẽ tâu rằng người làm trái tổ tông phép nước. Tổ tông chẳng lẽ có thể bước xuống từ bài vị để kiếm tiền cho ai ra sao? 160 vạn. Ai ra lệnh cho ngươi đảm đương chức hộ bộ thị lang. Trước hết hãy giải quyết số bạc này. Bao nhiêu? Hôm nay tiết trời thật đẹp. Đã lâu lắm rồi chưa được dạo chơi như vậy. Ngươi thấy Đông Long thế nào? Cũng không tệ. Đông Long, không phải, ta nói về tiết trời, còn về Đông Long, hắn ta chỉ là một kẻ xấu xa, đàn ông không hư, phụ nữ không yêu. Hắn ta tính là đàn ông kiểu gì, chẳng qua chỉ là một thái giám mà thôi. Không, hắn là nam tử, đấng nam nhi thực thụ. Người nói sao? Kiếm vốn có hai lưỡi, dùng cho khéo thì gây hại cho người, dùng chẳng khéo hắt hại chính mình. Chìa khóa chẳng nằm ở thanh kiếm mà ở kẻ cầm kiếm. Ban cho ngươi thanh bảo kiếm này chính là trao cho ngươi quyền sinh sát Đông Long. Nếu hắn biết an phận thủ thường, ngươi hãy bảo hộ y. Nhược bằng một ngày kia y trở thành gian thần, làm điều đại ác, ngươi hãy trừ khử y. Tuân lệnh. Như ý xin tuân chỉ. Điện hạ,
quan ấn cùng lệnh bài đều ở cả đây. Hộ bộ thị lang tiền nhiệm vì bất mãn chuyện nữ nhi chấp chính đã tham gia vào cuộc binh biến Cửu Môn, đã bị Thái hậu xử hình ngũ mã phanh thây. Cho đến tận hôm nay, việc của hộ bộ này cứ để Ti Lễ giám ta kiêm nhiệm. Xẻ xác. Chẳng trách ta vừa bước vào liền cảm thấy lưng lạnh toát. Điện hạ, xin lão nô mạo muội, việc của hộ bộ này thật chẳng dễ làm. Phía sau có cả một đám người đều đang chờ xem trò cười của người và Thái hậu. Nhưng điện hạ cứ yên tâm, dù có chuyện gì xảy ra, lão nô cùng tư lễ giám và đám thái giám phía sau đều sẽ đứng sau lưng người, âm thầm phó tá người. Lưu công công, ta nay chỉ là Phượng Hoàng Dụng Lông, chẳng ngờ ông lại trung thành đến thế. Đa tạ điện hạ. Lão nô dù thế nào cũng phải giữ lấy chút huyết mạch của cố quốc. Lão nô nguyện gan óc lầy đất, vẫn phải bảo toàn cho ngươi. Được, ta đã rõ. Vậy ta xin cáo lui trước. Được. Hiện giờ hắn ta chẳng hề để tâm đến việc phục quốc, lại một mực phụng sự Thái hậu. Thái hậu quả là phi thường. Người đã nhận ra mối quan hệ giữa ta và Đông Long chẳng tầm thường, không những không vạch trần mà còn khéo léo lợi dụng. Đông Long đã tách hộ bộ ra khỏi tư lễ giám. Chỉ là Thái hậu đã đánh giá quá cao lòng nhân của ta, kẻ nào cản đường ta, kẻ đó phải chết. Cao hơn chút nữa. Cao hơn. Đúng rồi, đúng chỗ này, cao hơn chút nữa. Thoải mái. Lại đây xoa bóp tay cho ta. Đây là thoa tuyết hoa cao sao? Tuyết hoa cao là gì? Đông Long, 160 vạn lượng. Ngươi đừng là hộ bộ thị lang, hãy liệu mà xoay sở số bạc này đi. 160 vạn lượng. Có rồi. Ta đã có cách rồi. Chỉ vì một lời của ngươi mà ta đã tung cả kho dược nhỏ của Thái y viện lên rồi. Thật mong ngươi có thể điều chế ra loại tuyết hoa cao này. Ngươi cứ an tâm đi, ngươi cũng xem ta là ai chứ. Những thứ này là do ta sáng chế khi còn theo học tại thư viện. Ta từng nghiên cứu về hóa học nhưng đã lâu lắm rồi, nên hai vị hãy cho ta chút thời gian để hồi tưởng lại. Thôi rồi, ngươi xem những lời hắn nói đó, có câu nào người thường nghe hiểu được không? Thế thì làm ăn cái gì nữa? Chuyện này, Đông Long, cố gắng lên, ta tin ngươi. Nàng xem kìa, vẫn là hương nhi của ta tốt nhất. Nào, cho ta hôn một cái. Thật ghê tởm. Không cho hôn thì thôi vậy, đêm về ta sẽ từ từ âu yếm nàng, cho nàng thèm thuồng chơi. Tuyết hoa cao, ta nhớ là dùng mỡ lợn cùng với hương liệu. Chư vị hãy cùng ta giúp sức. Đây là tấu chương từ binh bộ. Bọn giặc cướp Tây Bắc không ngừng quấy nhiễu. Tháng trước, chúng đã công phá 9 huyện. Số lượng giặc cướp tuy không nhiều, nhưng khi đại quân của Liêm Phi tướng quân tiến đến tiễu trừ, bọn giặc cướp lại tự động giải tán. Huyền đại nhân à, ta thấy đó không phải là không thể tiễu trừ, mà là không muốn tiễu trừ thì đúng hơn. Nơi giặc tự trọng, đây là của tiền nhân, thường lệ là vậy. Cứ thế này, mỗi năm khoản chi quân phí không hề nhỏ, cứ bị gặm nhấm dần, sớm muộn gì cũng khiến tài chính triều đình khánh kiệt. Phương Nam đa phần là núi non, không thể chăn nuôi ngựa quy mô lớn. Binh sĩ dưới trướng Liêm Phi tướng quân lại đa phần xuất thân từ phương Nam, bộ binh đuổi kỵ binh. Người có chút kiến thức đều biết là không thể. Bách tính thiên hạ chắc chắn không thể ngờ quốc sách ảnh hưởng sâu xa nhường ấy. Vậy mà hai vị lại như phường phụ nữ đánh đá cãi cọ mà thành ra. Ai ra thật là nhức nhối thay. Chuyện biên cương chinh chiến, suy cho cùng cũng chỉ là chuyện tiền bạc mà thôi. Vào lúc quốc gia lâm nguy sinh tử này, tên tiểu thái giám ở hộ bộ kia, sao ngươi biết hắn không xoay sở được bạc? Việc này việc làm xà phòng này nguyên liệu chính chẳng phải là bổ kết như ngươi đã nói đâu. Nghiền nát thứ này ra sẽ thành vôi bột. Đây là cho cỏ đã đốt, thứ lọc ra được gọi là nước kiềm. Quá trình này gọi là phản ứng hóa học. Tiếp theo, đổ vào khuôn,
chờ đông đặc, mùi vị này thơm thật, thật là nhấp nháp, hơi ghê tởm. Chớ vội vàng chi, việc này cần thời gian. Được, vậy ta sẽ xem ngươi làm được trò trống gì. Năm ngoái, các khoản thu của hộ bộ cộng lại hơn vạn lượng. Ai ra cứ ngỡ, những kẻ sông vào kia cùng lắm cũng chỉ chia 5/7. Kết quả là 160 lạng cũng không lấy ra được, lại còn để một tên thái giám bóc trên kia mau đi lấp chỗ hổng đó lại. Thái hậu, xin người bớt giận. Đám người kia đang làm gì thế? Mau lại đây xem thử, có qua đi. Xem ta có thứ gì đây này, vật phẩm mới lạ. Có biết đây là gì chăng? Thứ này gọi là xà phòng, dùng để rửa mặt, rửa tay, thậm chí là tẩy uế, đảm bảo làn da của quý nhân sẽ trắng trẻo mịn màng, tựa như da em bé. Xà phòng tốt nhường này đây, giá cả thế nào? Nay phường hội đang có ưu đãi, xà phòng này giá gốc 9 lượng, nay chỉ còn 1 lượng bạc. Vẫn là quá đắt đỏ. Thương người tiền nào của nấy mà thôi. Hàm Hương, trình diện đi. Tuân lệnh. Thật là thơm ngát, ai ra đã ngửi thấy từ đằng xa. Thỉnh an thánh thái hậu. Vật phẩm quý giá nhường này, ai ra lấy 10 bánh, 10 lượng. Ta cũng muốn một bánh, ta cũng muốn một bánh, ta cũng muốn một bánh, ta muốn 5 bánh, ta cũng muốn. Chư vị xin đừng tranh giành. Ngoài xà phòng thơm này, chúng ta còn có son môi, phấn hoa, nước tắm gội và dầu gội đầu. Chỉ sợ chư vị không nghĩ tới, chứ không gì là chúng ta không làm được. Và lại hôm nay có khuyến mãi đặc biệt, chỉ cần các vị ngồi được 5 bằng hữu đến dùng thử, liền có thể miễn phí nhận thêm một bánh xà phòng. Ngươi phải thị phạm trước, chứng minh chúng là vật tốt, chúng ta mới mua. Xe ngựa không cần đẩy. Thị phạm dĩ nhiên không thành vấn đề. Kế tiếp là kem dưỡng da. Ai có thể cho ta mượn tay một chút? Tay của ngươi đi. Ôi chao, bàn tay này thật trắng nõn mềm mại, nghĩ đến nó chạm vào người ta liền. Ngươi xem bàn tay ấy kìa, trắng nõn nà, làn da này sao lại được chăm sóc tốt đến vậy? Đông Long, ngươi hãy theo ai ra đến đây. Xà phòng, dầu gội đầu, sáp thơm. Thật hiếu kỳ, trong đầu ngươi còn chứa bao nhiêu thứ mới lạ nữa. Chỉ cần Thái hậu để đầu óc ta luôn được ăn vị, ta sẽ nảy sinh những ý tưởng mới mẻ để báo đáp Thái hậu. Xong việc này chẳng đơn giản như ngươi nghĩ đâu. Những món đồ ngươi bán chỉ như muối bỏ biển, làm sao có thể gánh vác chi phí của hộ bộ. Giờ đây ngươi là nhân vật quan trọng, làm bất cứ việc gì cũng phải nghĩ đến đại cục, chớ nên chỉ nghĩ đến việc bán hàng, xoa bóp chân. Quả nhiên là tư tưởng của người xưa, thật cổ hủ, chẳng có chút đầu óc kinh doanh nào. Thái hậu, ngươi xem hôm nay nơi đây thiêu vắng ai? Ngươi muốn nói Như Ý? Đúng vậy, ta đã đem tất cả các phương thuốc sản phẩm giao cho hộ bộ rồi, giao cho Như Ý giám sát chế tạo, sản xuất hàng loạt, chẳng mấy chốc khắp thiên hạ đều sẽ thấy sản phẩm của ta. Thị trường chúng ta chưa phát triển lắm, đặc biệt là những vùng ngoài kinh thành. Ngươi định làm gì? Túc dục. Ta sẽ mở túc dục thành chuỗi cửa hàng, mở khắp nơi trên cả nước, sau đó đưa những sản phẩm này hãy đặt tại các cửa hiệu liên doanh. Kính cáo chư vị. Như vậy thì chẳng bao lâu nữa, số ngân lượng này tựa như dòng nước chảy cuồn cuộn không dứt, đổ dồn về nơi đây. Thái hậu xin hãy xem. Đây là của Hợp Thịnh Nguyên 30 vạn lượng. Đây là của Nhật Thăng Đạt ở Sơn Đông 40 vạn lượng. Đây là của Hiệp Đồng Thái 30 vạn lượng. Còn những kẻ dưới kia nữa, thật là đại hỉ. Đông Long, quả thực ta đã xem thường ngươi rồi. Lại đây. Đến ngồi cạnh ai ra. Tuân lệnh. Đông Long, ngươi đã lập đại công như vậy. Ngươi vất vả rồi. Giờ đây, chúng ta tạm gác chuyện triều chính. Vậy đàm đạo chuyện gì? Lần này ngươi thực sự đã giải quyết được, hộ bộ đang lâm nguy. Ân nhân lớn của ai ra. Có những việc trước mặt người đời không tiện làm, nhưng sau lưng người, ta muốn bóp chân cho ngươi. Đàn bà này, ta còn tưởng nàng định lấy thân báo đáp chứ, chớ có giả vờ. Trong lòng ngươi toan tính điều chi? Chẳng lẽ ta còn không rõ? Quả thực thịnh tình khó chối từ. Vậy thì ta không khách sáo nữa.
cung tiễn Thái hậu. Ngươi làm ta giật mình kinh hãi, ngươi vốn chẳng làm chuyện gì khuất tất, cớ sao lại chột dạ? Ta chột dạ điều chi? Ngươi không biết rằng người dọa người, dễ sinh họa lớn sao? Điện hạ, tại hạ vốn quen bước chân nhẹ nhàng, cúi xin điện hạ thứ lỗi. Thôi vậy, ta cũng chẳng trách ngươi. Song từ nay về sau, ngươi chớ gọi ta như thế nữa. Việc lần này, ngươi quả thật là bậc trí dũng song toàn. Nhưng người chớ quên rằng, ta vốn là kẻ thù của chúng ta. Ngươi hãy suy xét cho kỹ, liệu còn muốn giúp đàn bà đó nữa chăng? Chuyện đã qua lâu rồi. Những kẻ năm xưa hãm hại chúng ta, phần lớn đều đã quy tiên. Nếu những kẻ còn sống như chúng ta, ngay ngay chỉ canh cánh mối thù hằn trong lòng, thì cuộc đời này chẳng thể nào an lạc. Bởi vậy ta nghĩ, chỉ cứ buông bỏ cho xong. Thằng nhãi này quả nhiên là kẻ ham sắc mà quên gốc gác. Vậy thì đừng trách ta vô tình. Tỷ tỷ lại đến rồi sao? Đi. Tránh ra, tránh ra. Các ngươi muốn làm gì? Đại nhân thứ lỗi. Tiểu tướng phụng mệnh hành sự, khám xét. Khoan đã. Các ngươi nghĩ đây là nơi nào? Muốn khám là khám sao? Tiểu nhân phụng mệnh tể tướng. Gần đây trong cung kẻ tạp nhạp quá nhiều, khó tránh khỏi việc trà trộn, thích khách cùng trộm cắp. Nếu các ngươi không tìm thấy gì, chúng ta buôn bán làm ăn, chẳng lẽ lại vô cớ bị các ngươi vu oan? Đại nhân, chúng ta chỉ phụng mệnh hành sự. Ngươi có ý kiến gì, hãy đến nói với tể tướng đại nhân, động thủ. Này, đã tìm thấy, mang tới đây. Đây là gì? Đây là gì? Đại nhân, nơi đây có châm vàng của cố hoàng hậu. Kho báu trong cung bị mất trộm, lại còn liên quan đến bọn đạo tặc bên ngoài cung. Cái chết của cố hoàng hậu cũng đầy ẩn khúc, chẳng lẽ có liên quan đến ngươi? Người đâu? Giải hắn vào ngục hình bộ đại lao. Khoan đã. Đầu óc ngươi có phải đã uống nước rồi không? Thứ nhất, những vật này căn bản không phải của ta. Thứ hai, nếu ta là kẻ trộm, đã giết người cướp của, lẽ nào ta lại để tang vật chứng cứ trong nhà mình, chờ các ngươi đến tra xét? Đầu óc bị lừa đá rồi sao? Đừng hòng giảo biện. Ngươi muốn giải thích, hãy vào đại lao mà viết cung trạng. Người đâu? Bắt lấy hắn. Khoan đã, ngươi chỉ là một cấm quân nhỏ bé, từng gặp qua cố hoàng hậu chưa? Sao ngươi biết? Đây là vật của cố hoàng hậu. Ta thấy ngươi, rõ ràng là vu oan giá họa. Đúng vậy, Đông Long cũng mới nhập cung, chỉ là một tiểu thái giám, làm sao có thể cùng cố hoàng hậu có liên can? Đúng thế, nhìn cái bộ dạng hắn kìa, háo sắc lại nhát gan, thì làm nên trò chống gì được chứ? Vãi biện, lại còn châm chọc ta. Hay là chúng ta giúp hắn một tay đi, nếu hắn cứ thế mà chết đi một cách oan uổng, thì ai sẽ bán cho chúng ta nhiều phấn son thượng hạng đến thế? Phải đó. Vì nhan sắc của chính mình quyết một phen sống mái với bọn chúng. Sống mái thì sống mái. Các ngươi làm gì đó, muốn tạo phản sao? Quả nhiên nữ nhân yêu cái đẹp thường dễ lâm vào chỗ chết. Các ngươi đang làm trò gì? Dựng sân khấu hát tuồng đó sao? Những vật này là do ai ra ban cho Đông Long để tra án. Các ngươi hãy về bẩm báo với tể tướng, nếu ông ta có điều chi nghi hoặc cứ đến tìm ai ra. Tiểu nhân không dám, không dám. Ngươi còn đứng sững ở đây làm chi? Thái hậu thứ tội, tiểu nhân xin cáo lui. Đứng dậy đi. Lão Huyền kia, quả là một kẻ vô tri. Với mưu kế tầm thường ấy mà còn muốn hãm hại người khác, thật nực cười. Thằng nhóc Đông Long kia chỉ một lòng muốn giúp Thái hậu kiếm tiền, chẳng màng đại nghiệp phục quốc. Nếu không, hẳn cũng là một nhân tài. Thái tử của Đại Lập ta, dẫu có phải chết, cũng nên chết trên. Xem ra, quần thần trong triều đã coi ngươi là cái gai trong mắt. Chẳng phải vì ta đã giúp Thái hậu giải quyết đại sự, nên họ sinh lòng đố kỵ đó sao? Cây cao đón gió, tất sẽ là kẻ mục nát trước tiên. Lần này ngươi thoát nạn, lần tới chưa chắc đã được vậy. Ngươi đắc ý cái gì chứ? Nếu không đả kích ta, thì ngươi không chịu được sao? Nay ngươi vừa thăng chức tại hộ bộ, cần phải cẩn trọng một thời gian. Kẻ nổi bật nhất thời đại, chỉ cần ai ra còn tại thế sẽ bảo hộ ngươi. Đa tạ Thái hậu. Ngươi nói, ngươi muốn ta đến xem vật mới ngươi sáng chế. Được, Thái hậu đợi chốc lát. Đây là vật gì? Đây là giày. Hai thanh gỗ cắm phía sau, dùng để làm gì? Đây gọi là giày cao gót. Khi mang vào, chẳng những dáng điệu thướt tha, lại còn khiến nữ nhân khơi dậy vẻ quyến rũ hơn nữa.
Cái thứ vừa siêu vừa hẹp này, đi vào chẳng té ngã chết sao? Chẳng tin. Chẳng tin ta thử cho mà xem. Thế nào? Quyến rũ lắm chứ? Thế nào? Nói gì đi chứ? Thật là lẳng lơ quá đỗi. Đi đi, đồ quỷ sứ. Hai cái ống da này là thứ gì? Tất sao? Dây dặn nhường này lại chẳng chút thoáng khí. Vật này gọi là khố. Khố. Phải để ta nhắc lại bao lần nữa đây. Khố là vật chi? Cái khố này nên gọi bằng cổ ngữ thế nào cho phải? Chẳng phải là tiết y sao? Đúng lắm thay. Thái hậu thật anh minh. Mặc vật này vào, càng tôn thêm vẻ đường cong diễm lệ của nữ nhi. Nhưng mà triều ta từ trước đến nay nam tử đều mặc yếm, và lại nam tử xông pha trận mạc, nếu mặc chiếc quần của ngươi e rằng khó mà sải bước được. Đúng vậy, yếm của nam tử lấy sự rộng rãi làm trọng, nếu là nữ tử mặc vẫn nên mỏng nhẹ, tiện lợi thì hơn. Vậy phải làm sao đây? Có rồi, các vị hãy đợi ta vài ngày, nhất định sẽ có, đảm bảo các ngươi hài lòng. Ai ra giữ ngươi bên mình? Một là để bảo hộ ngươi, hai là để bồi dưỡng ngươi. Kẻ dám mạo phạm ai ra? Thần chỉ muốn từ Thái hậu thu thập chút linh cảm, thu nhập của hộ bộ ắt sẽ càng thêm dồi dào. Vậy linh cảm của ngươi đã thu thập được chưa? Đây là gì? Chuyện gì vậy? Sao kiệu lại dừng nhanh thế? Lưu Cẩm Lạc, sao lại là ngươi? Đồ hạng tiểu nhân đê tiện, dám giở trò ám muội, dẫn dụ bản tể tướng tới nơi này. Ngươi muốn làm gì? Huyền đại nhân, hỏa khí của ngài lớn thật đấy. Bản tể tướng không rảnh đôi co với ngươi. Có gì hãy nói thẳng ra đi. Dẫn ta tới nơi này rốt cuộc là có ý đồ gì? Có phải liên quan đến Thái hậu hay không? Huyền đại nhân quả nhiên cao minh. Ta đây, ta vốn ưa kẻ tính tình thẳng thắn như ngươi vậy, đối phó với phe cánh Thái hậu. Lão phu nghĩa bất dung từ. Nhưng mà ngươi phải hứa với lão phu một điều, đừng nói một điều. Nếu ta và ngươi đoạt được thiên hạ, 1.000 điều cũng được. Sau này ngươi phải đứng mà tiểu tiện. Ngươi muốn làm Triệu Cao chăng? Ta còn chẳng buồn làm Lý Tư nữa là. Lão phu đường đường là tể tướng, còn ngươi chẳng qua chỉ là kẻ hạ tiện chuyên hầu hạ người khác. Thân xác chẳng còn căn cốt mà cũng xứng bàn chuyện hợp tác với ta sao? Huyền đại nhân, ngài hãy nhìn rõ thời cuộc đi. Ngài xem xung quanh đây đều là người của ai? Kẻ không nhìn rõ thời cuộc chính là ngày đó. Bắc đại doanh đang kiềm tỏa cấm quân, đóng quân tại nơi này không đủ 25 dặm. Ngươi hãy tự soi mình lại đi, rửa mắt mà nhìn cho kỹ. Ngươi có biết kẻ trấn giữ Bắc đại doanh kia có phải là nhi tử của ta chăng? Ngươi là kẻ khiếm khuyết, làm sao hiểu được đạo làm cha? Ngươi, lão phu xin cáo từ. Sớm muộn gì cũng có ngày, ta sẽ khiến lũ người các ngươi phải quỳ rạp dưới chân ta mà cầu xin. Ta đã tự mình đâm đầu vào chỗ chết, mau thoái lui, trở lại đây. Thái hậu Kim An, ngươi đến thật đúng lúc. Đây là tấu chương 600 dặm khẩn cấp từ binh bộ, ngươi tự mình xem. Vi thần quản hộ bộ, tấu chương của binh bộ, bảo ngươi xem thì cứ xem. Người phương Bắc giỏi cưỡi ngựa, quân ta khó khăn lắm mới gom đủ quân lương mua ngựa để chiến đấu. Tướng quân Liêm Phi lại chúng mai phục của địch 2 vạn kỵ binh tại nơi cách Đồng Quan 60 dặm, toàn quân bị diệt.
Liêm Phi tướng quân vốn là cựu thần của tiên đế, túc trí đa mưu, kinh nghiệm xa trường dày dạn, sao lại có thể phạm phải sai lầm sơ đẳng nhường ấy? Thần xin nhận tội vì đã thiếu sót trong việc đốc thúc, thần nhất định sẽ nghiêm trị kẻ đó. Liêm Phi tướng quân, đốc chiến không nghiêm ư? Chưa hẳn là vậy. Theo như ta điều tra, Tây Bắc vào tiết này, phong ba bão táp đang hồi dữ dội, chẳng phải lúc thích hợp để hành quân xa. Liêm Phi tướng quân đã nhiều lần dâng sớ lên binh bộ, khẩn cầu hoãn lại việc giao tranh. Thế nhưng ngài vì háo danh cầu lợi, nôn nóng muốn thu phục Đồng Quan, nên đã nhiều lần ép buộc Liêm tướng quân xuất binh, mới dẫn đến kết cục bại trận hôm nay. Lưu Công công thân ở chốn thâm cung, mà tin tức lại tường tận đến thế sao? Muốn người không biết, trừ phi chính mình đừng làm. Thái hậu, thần xin chịu tội vì đã thiếu trách nhiệm. Thật là tránh nặng tìm nhẹ. Chỉ là thiếu trách nhiệm thôi sao? Đây chính là tội làm quan mà lơ là chức trách. Đủ rồi. Truyền lệnh xuống. Vỗ về gia quyến binh sĩ tử trận, ban thưởng cho Liêm Phi. Đông Long, có thần, việc cầm quân đánh trận, ngươi có làm được chăng? Song pha trận mạc, e là thần không đảm đương nổi. Song nếu là hiến kế, vi thần xin nguyện dốc lòng. Ta đang ở trên máy tính chơi mưu lược tài tình đến vậy. Lũ người vô tri cổ hủ như các ngươi, chẳng phải ta có thể đánh bại sao? Hiện tại, binh bộ thị lang là ai? Là cháu ngoại của Huyền Minh đại nhân. Ngươi hãy sai Trần Dân Tề đến quán túc dục để xoa bóp chân cho Đông Long. Đông Long, tân nhiệm binh bộ thị lang, nhưng Trần Dân Tề vô tội mà. Đánh một trận thua, khiến bao người tử trận, rất phải cho thiên hạ. Hãy cho ta một lời giải thích. Dạ, phải. Ngươi thật là giỏi tính toán. Ta cùng Hàn Vương vừa tới phân hiệu bên ngoài hoàng cung, chân còn chưa kịp đặt vững vàng đã nghe tin ngươi nhậm chức binh bộ thị lang, liền gọi ta trở về giúp ngươi. Ngươi làm gì thế? Có phải ngươi mang theo mỹ vị gì rồi không? Ngươi là loài chó săn hay sao mà thình thế? Đây là ta mang từ ngoài cung. Đây là bánh bao táo ta mang tới cho người. Vật này là chi? Đây là vật phẩm mới ta dâng lên hộ bộ tất lụa, dùng để bao bọc đôi chân, có thể làm tôn lên vẻ đẹp hình thể nữ nhi. Thứ này có gì đáng xem chứ? Ta hiểu rồi, có phải người muốn nói binh bộ hiện nay cũng tựa như đôi tất lụa này, kín kẽ không một kẽ hở. Ngươi muốn mượn chiếc tất lụa này mà suy tính cách phá giải cục diện ở binh bộ ư? Xu Huế, chiếc tất lụa này Thái hậu đã từng mang qua. Ghê tởm, ghê tởm. Phàm là nữ nhân đều có hương thơm riêng, làm gì có chuyện ghê tởm. Còn về chuyện binh bộ, ta đã có chủ ý riêng. Nơi đây và hộ bộ đều có tính toán riêng, ấy nào có giống nhau. Mỗi một quyết định của bậc cầm quyền đều liên quan trực tiếp đến sinh mệnh của vạn vạn tướng sĩ, mạng người, vận nước. Há chẳng phải là những món đồ châm cứu, nắn bóp tầm thường kia. Phải. Đây là bản đồ gì? Đây là địa hình biên ải của nước ta. Đây chính là Đồng Quan, Kinh. Trước đây, khi ta hành y trong quân, những vùng đất này đều thuộc về quốc gia ta, nhưng nay đã bị địch chiếm giữ. Bởi vậy, việc thu phục lại những lãnh thổ này đã trở thành một nỗi lòng canh cánh trong tâm khảm chúng ta. Vậy trước binh bộ thị lang của ta có quyền quyết sách quân sự chăng? Ngươi đang nghĩ gì vậy? Trước đây, quyền quyết sách quân sự đều nằm trong tay một mình hoàng thượng, nay do các quân cơ đại thần cùng thái hậu nhiếp chính. Ngươi là thị lang, đối với quân cơ đại sự có quyền dâng lời dị nghị, đề nghị triệu tập quân nghị, có thể vượt quyền binh bộ thượng thư, trực tiếp dâng tấu chương lên thái hậu, trình bày ý kiến cùng kiến nghị. Vãi bịa. Vậy trước quân cơ đại thần cùng binh bộ thượng thư đều do Huyền Minh một tay nắm giữ, thế thì lão già này chẳng phải vẫn đè đầu cưỡi cổ ta sao? Kẻ tên Liêm Phi kia, quyền hạn của hắn và ta ai cao hơn? Liêm Phi là kẻ chấp hành các quyết sách quân cơ, hắn là vị tướng trực tiếp chỉ huy ngoài xa trường, phép tướng tại ngoại, quân mệnh có thể không nhận, hắn chỉ cần đưa ra lý do thỏa đáng cho những đề nghị của mình là đủ. Quyền uy của hắn vẫn lớn hơn ngài rất nhiều. Thảo nào khi ta vừa bước chân vào, chẳng thấy một kẻ nào ra chào hỏi. Há chẳng phải ta đây thân là binh bộ thị lang chỉ là kẻ thừa thãi, vô dụng ư? Nhưng chẳng sao cả, tình cảnh này sẽ sớm đổi thay thôi. Ngươi đang nhìn gì vậy? Thật là làm bộ làm tịch. Ngươi có hiểu bản đồ không? Ta nói tể tướng đại nhân, hiểu hay không hiểu? Sau này ngài tự khắc sẽ rõ. Như Ý đã bị triệu hồi về rồi, chỉ còn lại một mình ta. Hai người bọn họ ngày ngày quấn quýt bên nhau. Tiểu Đông Long, ngươi có hay chăng? Ta nhớ ngươi giường nào? Nơi đây có phải vừa có người mới? Đúng, chính là ta. Lại đây, xoa bóp vai cho tiểu gia. Được. Ngươi làm gì vậy? Tiểu gia sẽ không bạc đãi ngươi đâu.
Ngươi buông ta ra, nơi đây chính là một tiệm túc dục đàng hoàng, chẳng phải trốn phong nguyệt. Nếu đã hầu hạ tiểu gia xong lại xoa bóp chân cho tiểu gia thì xem như là trốn đàng hoàng rồi. Ngươi buông ta ra. Làm gì vậy? Đây là ban cho ngươi thể diện, ngươi chớ có không biết điều. Ngươi hãy thuận theo ta đi. Ngươi dám đánh ta, ngươi sẽ vì đêm nay mà hối hận. Hãy đợi đấy, ngươi hãy đợi đấy. Hôm nay rất muốn quả là không xem ngày lành tháng tốt, không ngờ lại có kẻ dám đọ thế lực với ta. Ta nói cho ngươi hay, ngươi có biết chủ nhân cửa tiệm này là ai chăng? Người đó chính là vị chủ quản binh bộ phương Đông, Đông Long. Ngươi đang làm cái gì vậy? Tấm bản đồ này có gì mà đáng xem đến thế? Ngươi đã xem bao lâu rồi chứ? Hắn ta chỉ là một thái giám, được làm chủ sự hộ bộ, đã là may mắn lắm rồi. Nay lại vào binh bộ, chẳng phải sẽ khiến hắn la mắt sao? Ta nói này, ngươi chẳng phải là người của Thái Y viện sao? Hay là ngươi xem thử đầu óc hắn, có phải bị uống nước rồi không? Đầu óc uống nước ư? Ta thật sự không biết chữa, nhưng cái miệng độc địa này thì ta lại biết. Ngươi đã có rồi. Ai đã có? Ta muốn nói, kế sách giao tranh đã có, ta thấy. Ngươi đã hóa điên rồi, ai nói còn phải giao tranh nữa? Ta nói, mau triệu tập nhân sự. Hội nghị. Ta nói này, vị tân nhậm, thị lang đại nhân đây, ngài có hiểu thế cục hai chữ ấy viết ra sao không? Vừa bại trận xong, quân sĩ đều nản lòng, trong thời gian ngắn ngủi này, làm sao có thể tái chiến? Dù có cố gắng, nhưng hiện nay gió cát mịt mù, không lợi cho kỵ binh tiến quân. Ngươi rốt cuộc có hiểu việc hành quân đánh trận không? Vậy thì ta càng hiểu rõ hơn. Ta đã nghiên cứu kỹ lưỡng, nếu có thể mai phục địch quân tại cửa hang và một trận đoạt lấy, thì 2 vạn kỵ binh ấy chứng tỏ quân địch tại đây ít nhất còn thiếu 6 vạn người. Các ngươi xem, chỉ một người này thôi, mang lương thực một ngày đã khó nhọc, huống hồ lương thảo của 6 vạn quân, bọn chúng không thể nào mang theo nhiều lương thực đến vậy. Vậy ý ngươi là quân địch gần Đồng Quan có nơi tích trữ lương thảo? Đúng vậy, nhưng khí hậu nơi đó chẳng hề thích hợp để dùng nhiều tích trữ lương thực. Theo thiền ý của ta, căn cứ vào khí độ, phẩm độ cùng điều kiện tồn trữ lương thực tại nơi đây, nơi duy nhất thích hợp để tích trữ đại lượng lương thực ắt hẳn là tại Ải Khẩu. Nhưng năm xưa khi chúng ta chiếm được Đồng Quan, lại không tồn trữ lương thực tại Ải Khẩu, ấy là bởi nội địa giao thông phát đạt, có thể tùy thời vận chuyển lương thực. Chư vị hãy xem xét những nơi bên ngoài Đồng Quan có gì. Toàn là cát vàng. Chỉ cần đoạt được Ải Khẩu, Đồng Quan tự khắc sẽ vỡ. Chính là hắn đã đáp đúng, ý là rất thông minh, đây là phương ngữ nhà ta. Dưới trướng Liêm Phi kia, quan binh trong sổ sách có đến 27 vạn người, vậy nên tổn thất 2 vạn kỵ binh, căn bản chẳng hề hấn gì. Giờ đây xuất binh, chính là thời cơ tốt để nhất cử đoạt thành, nhưng thất bại trước đây đã làm tiêu tan nhuệ khí của huynh đệ rồi. Thắng bại là lẽ thường của binh gia, ngươi chỉ là một tên thái giám chỉ biết xoa chân, còn có kiến giải gì cao siêu nữa. Giải tán, ai nấy về làm việc của mình đi, huynh đệ. Huynh đệ, chẳng lẽ các ngươi thật sự không muốn đã báo thù cho huynh đệ, đã bỏ mạng chưa? Họ từng cùng các ngươi cạn chén rượu nồng, cùng xẻ thịt quay, cùng trêu ghẹo gia nhân. Các ngươi cứ thế mà bỏ chạy về nhà. Khi cha mẹ các ngươi hỏi, đã thắng chưa? Đã thắng chưa? Khi con cái các ngươi hỏi, cha ơi, ngươi có phải là anh hùng không? Các ngươi sẽ đáp lời ra sao? Các ngươi là phường hèn nhát, lũ nhát gan, hay là lũ rùa rụt cổ? Ta không phải, ta chẳng phải kẻ hèn nhát, chúng ta không phải rùa rụt cổ. Làm quan chẳng vì dân làm chủ, chi bằng về quê bán khoai lang, bán khoai lang. Chúng ta phải báo thù, báo thù, báo thù, báo thù, báo thù. Chúng ta phải kiên cường, kiên cường, kiên cường, kiên cường, kiên cường, kiên cường. Ngươi thật được lắm. Ta bắt đầu thấy quả là đáng nhìn bằng con mắt khác, nhìn bằng con mắt khác thì có ích gì, chi bằng hãy lấy thân báo đáp đi, cút ngay. Chớ vội đắc ý quá sớm, ngươi vốn giỏi trò mê hoặc lòng người, nhưng ngươi chẳng có quyền ban lệnh đâu. Thưa tể tướng đại nhân, việc ban lệnh ta quả thực không giỏi, nhưng với Thánh Thái Hậu ta lại rất mực thân tình. Ngươi đừng hòng đem Thái Hậu ra để áp chế ta. Nếu như lần này Liêm Phi vì ngươi mà sa cơ, ngươi e rằng sẽ chẳng còn cơ hội xoay mình nữa đâu. Còn về Thánh Thái Hậu ư, đừng nói, ngươi muốn làm nữ hậu thứ hai. Nếu các ngươi đều bại trận, thì ngươi cũng như bùn qua sông, khó lòng tự bảo toàn.
Đến lúc đó, ngươi còn trông mong người đến cứu ngươi sao? Hồ ngôn loạn ngữ. Làm quan là phải vì thiên hạ mà lo toan. Ngươi tính toán ngược xuôi, chẳng qua cũng chỉ là hạng tiểu nhân hèn mọn. Kẻ làm quan như ngươi, thà đừng làm còn hơn. Ngươi đó, nếu ngươi có thể thắng được ta sẽ rửa chân cho ngươi. Lời này chính miệng ngươi nói đấy nhé. Các huynh đệ, đi thôi. Đi. Vật ngươi chế tạo ra đây, quả thực không tầm thường. Đôi chân của Thái hậu mới là tuyệt thế vô song. Đó là nhờ Thái hậu thiên tư quốc sắc, kẻ miệng lưỡi trơn tru. Lần này cho phép ngươi xuất binh theo kế hoạch. Ai ra cũng đã phải đánh cược rất lớn rồi. Thái hậu chính là minh quân vạn thế ngưỡng vọng. Kẻ nào dám? Được rồi, bớt nịnh hót đi. Ai ra cũng có khó khăn của ai ra. Hơn nữa, còn có nhiều bí mật không thể tiết lộ. Ngươi muốn biết chăng? Không muốn. Bí mật của Thái hậu ư? Càng biết nhiều, càng chết sớm. Ngươi cũng thật lanh lợi. Người ngoài đều thích truyền tai nhau. Vốn dĩ chỉ là một hạt mè. Ngươi truyền lời để thể hiện mình, sự hiện diện cũng bị đồn thổi thành dưa hấu. Chưa từng vì tư lợi cá nhân mà sát hại bất kỳ ai. Ta nghe hạ nhân trong cung đồn rằng hôm ấy trên cầu có một kẻ kể chuyện tên là Lý Tố. Hắn dám đặt điều về Thái hậu, sát hại phi tần tiên đế, cướp binh quyền tại Cửu Môn, binh biến tại Cửu Môn. Ai ra thừa nhận đã giết rất nhiều người. Ngày hôm đó, máu đã nhuộm đỏ cả tường thành. Xong, Ai ra cũng là vì muốn bảo hộ ấu đế. Người đời đều cho rằng Ai ra là một tiêu nghiệt ba đầu sáu tay. Kỳ thực, Ai ra cũng chẳng qua chỉ là một người mẹ đang liều mình bảo vệ con trẻ. Nếu Ai ra thất bại, kết cục chờ đợi con ta chỉ có đường chết mà thôi. Thái hậu, người là người hiền ắt có trời phù hộ. Chỉ có quân địch mới phải chịu cảnh vong mạng. Nghe đồn ngươi cùng Huyền Minh dùng một chậu nước rửa chân để đánh cược vận mệnh quốc gia. Đại nhân Huyền Minh cũng chẳng phải kẻ xấu. Điều ngài ấy quan tâm cũng là vận nước. Chỉ là ngài ấy không vừa mắt ta thôi. Chẳng cần phải đối đầu với ngài ấy. Chỉ cần đại quân nước ta giành chiến thắng là được. Bẩm, tiền tuyến có tin tức khẩn báo. Mau tâu. Thôi rồi, tất cả đều tan tành. Chẳng lẽ ta lại xui xẻo đến vậy giờ mà chạy trốn còn kịp chăng? Hết rồi, hoàn toàn hết rồi. Không phải, ta nói chiến công đã hoàn tất. Đại quân của Liêm Phi tướng quân đã phóng hỏa đốt đèo, nơi đó toàn là lương thảo của địch quân. Lửa lớn đã nhuộm đỏ cả bầu trời sa mạc. Địch quân ở Đồng Quan thấy lương thảo bị đốt, không chiến mà tháo chạy. Quân ta không chiến mà thắng. Từ nay Tây Bắc không còn chiến sự. Mọi việc đã kết thúc. Mau đi tìm Huyền Minh về đây. Lão tử muốn rửa chân ăn mừng. Tể tướng đại nhân, ngài đã chuẩn bị xong chưa? Tốt lắm. Tốt, vậy mọi việc xin nhờ cậy tể tướng đại nhân. Thứ lỗi cho tể tướng đại nhân, nay ta muốn ngài rửa chân cho ta, phải có chút tư vị thực thụ mới được, thế nên ta đã đặc biệt ủ kín suốt 2 ngày nay. Đa tạ Đông Long đại nhân đã thấu hiểu. Lão phu nhất định sẽ ghi lòng tạc dạ ân huệ của đại nhân. Thằng danh con này, ngươi cứ đợi đấy cho ta. Bái kiến tân tể tướng. Bái kiến tân tể tướng. Đông Long, ngươi nay đã là người của Bắc Triều ta, vị tể tướng trẻ tuổi nhất. Ngươi phải khắc cốt ghi tâm trọng trách và sứ mệnh trên vai mình. Tuân chỉ. Đa tạ Thái hậu ban ân. Trọng trách của bậc làm quan chẳng phải là ăn chơi hưởng lạc, tử sắc đắm say, thỏa chí tang bồng đó sao? Đám người kia là hạng người gì? Ngài mới nhậm chức, họ đó ư? Đều là kẻ đến dâng lễ chạy trọt cửa sau cả đấy. Làm quan quả thật là sung sướng thay, nhưng những kẻ này thật chẳng biết điều. Sao chẳng có ai dâng mỹ nhân cả? Ngươi thật vô sỉ. Ngươi muốn họ giữ phố xá dâng mỹ nhân cho ngươi sao? Ngươi chưa từng nghe qua sao? Đàn ông mà không háo sắc thì hoặc là có bệnh về sinh lý, hoặc là có bệnh về tâm lý. Ta là một người bình thường, nên ta thích điều này.
Điều này chẳng liên quan đến nhân phẩm. Đúng vậy, lời ngươi nói đều có lý cả. Này, tránh ra, để bổn quan đi qua. Ai vậy? Mau xếp hàng đi. Ta đây phong độ người cần gì phải xếp hàng. Lão tử là chủ sự của lại bộ, cái bộ dạng vàng vọt ốm yếu lại còn liệt dương kia, sao không cần xếp hàng à? Chủ sự lại bộ ư? Ta đã ghi nhớ rồi. Cung nghênh tể tướng đại nhân hồi phủ. Ngươi chính là tể tướng sao? Ngươi cái gì mà ngươi? Lão phu trông không giống sao? Kiếm thần, chẳng phải ngươi đang ở trong ngục sao? Sao ngươi lại ra ngoài được? Đại nhân, từ nay về sau đây chính là phủ đệ mới của ngài. Hiện tại ngươi không muốn giết ta nữa sao? Thuộc hạ đã nhận lấy giáo huấn, Thánh Thái hậu cũng đã khiển trách thuộc hạ rồi. Chuyện lần trước là do tiểu nhân hồ đồ, xin đại nhân lượng thứ. Ân tình của đại nhân, tiểu nhân khắc cốt ghi tâm. Được rồi, nếu Thánh Thái hậu đã ưng thuận, ta cũng chẳng nói thêm. Hiện tại ta là tể tướng, bụng tể tướng có thể dung thuyền. Đứng dậy đi. Kính chào tể tướng đại nhân. Hai vị này là ai? Đây đều là người trong cung, được phái đến hầu hạ đại nhân thật ư? Ôi chao, dung nhan này thật diễm lệ, nếu ở thời này, tất hẳn sẽ là hồng nhan vạn người mê. Thân hình này, lồi lõm có độ, chắc chắn xúc cảm sẽ tuyệt vời. Vãi biện, nàng cao như vậy, nếu cải thiện một chút, hậu duệ ắt hẳn sẽ ưu tú, ngày tháng sau này, thật sự sẽ sung sướng vô cùng. Đại nhân, đây là thư phòng vừa được sửa sang lại, theo ý của Thánh Thái hậu, toàn bộ đều dùng gỗ hoàng hoa lê từ Hải Nam, chạm khắc tinh xảo mới xứng với thân phận của ngài. Tốt. Đại nhân, đây là nơi ngài tiếp kiến các quan viên và phê duyệt tấu chương. Thật lộng lẫy. Khoan đã, ta còn phải phê duyệt tấu chương. Trong phim truyện đều là hoàng thượng đích thân phê duyệt, thái hậu dùng chu phê, ngay đây lại dùng lam phê, mọi tấu chương dùng lam phê, tất phải đóng ấn tín của tư lễ giám thì hiệu lực mới ngang bằng với chu phê của thái hậu. Tư lễ giám, Lưu công công, Lưu tổng quản. Đây chính là những việc Đông Long đã làm gần đây. Có một câu nói rằng, ta chẳng hay có nên hỏi chăng? Ngươi muốn hỏi, nay hắn đã là quan nhất phẩm, ngươi còn có quyền sinh sát hắn chăng? Xin thái hậu minh giám, hãy nhớ, ngươi vĩnh viễn là thanh kiếm treo trên đầu hắn. Dạ, thuộc hạ đã rõ. Tể tướng đại nhân giá lâm. Ẩn tham kiến thái hậu. Thái hậu, vạn thọ vô cương, đã làm tể tướng mà vẫn còn ba hoa trích khơi. Nói xem, mới nhậm chức, có cảm nghĩ gì? Làm tể tướng quả thật quá đỗi nhọc nhằn. Tiểu nhân đêm qua đọc những tấu chương ấy đến ngây dại cả người. Vậy đã nhìn ra điều gì chưa? Chỉ khiến người ta cảm thấy đã xem qua vài điều, tựa như thư tín qua lại vậy. Toàn là những lời nịnh hót vô ích, chẳng mấy ai bàn việc đại sự, nhất là bố chính sứ hai quảng kia cứ mãi hỏi có cần tiến cống sầu riêng không. Tấu chương triều đình vẫn luôn như vậy, ngươi phải thích nghi, từ đó chọn ra việc trọng yếu mà xử lý. Triều đình ta tháng trước đã ban hành chính sách, vậy mà đến tháng này vẫn còn quan lại không hay biết gì, dâng tấu thì rất chuẩn. Thần nghĩ rằng đây gọi là chính lệnh không thông. Muốn nâng cao hiệu suất làm việc của quan lại thì chỉ còn cách cải cách. Nếu ví một quốc gia như một con người, phép trị lại chính là huyết mạch của quốc gia. Huyết mạch tắc nghẽn thì thân thể sinh bệnh, phép trị lại không thông thì quốc gia tất sinh bệnh. Vấn đề này xưa nay vẫn tồn tại, chẳng qua mỗi lần cải cách đều chẳng thể hanh thông. Thần có diệu kế, được lắm. Việc này giao cho Khanh đảm đương, nếu làm tốt, ai ra sẽ ban thưởng hậu hĩnh cho ngươi. Nhược bằng làm hỏng việc, đừng trách ai ra sẽ lấy đầu ngươi xuống làm ghế ngồi. Buông cái móng vuốt của ngươi ra. Ta chạm một chút cũng không được sao? Chuyện cải cách lại quan chế, ngươi đã suy tính kỹ càng chưa? Còn ở đây hồ đồ làm gì? Việc này là phải mất đầu đấy. Ngươi cứ yên tâm đi, tiểu gia ta đây đã sớm sắp đặt ổn thỏa. Nếu như không có gì bất trắc, giờ đây đã hoàn thành quá nửa. Nhanh đến vậy ư? Ngươi làm cách nào? Trận chiến biên cương chẳng phải đã kết thúc rồi sao? Vẫn còn một số tướng sĩ được bổ sung vào đội giám sát. Sau khi trải qua chiến trường khốc liệt, lòng trung thành và sự ngay thẳng của họ tự nhiên không cần phải bàn cãi. Còn về quân sự biên cương, ta nghĩ không nên truy đuổi giặc cùng vượt qua hàng vạn dặm sa mạc. Đối với chúng ta mà nói chẳng có ích gì cả, chỉ cần thủ vững đồng quan, ngăn lũ dợ du mục ngoài cửa ải là được. Lời ngươi nói cũng có lý. Xong, ngươi phải cẩn trọng. Việc giám sát này dễ đắc tội với kẻ khác lắm. Cẩn thận kẻo Thánh Thái hậu chưa kịp chém đầu ngươi thì đã bị kẻ khác sát hại rồi. Sao ngươi không nói sớm? 2 hôm trước ta còn bảo hắn hãy thận trọng. Cải cách lại quan chế, dễ đắc tội với kẻ khác. Nay người đã chẳng thấy tăm hơi. Những nơi có thể tìm chúng ta đều đã lục soát cả rồi. Lũ vô dụng, ngươi ngày đêm kề cận chung chăn chung gối, ngươi dòng sờ sờ kế mà cũng không trông giữ nổi sao? Nô tỳ không có, ai ra không muốn nghe ngươi biện bạch, còn không mau đi tìm người cho ta. Tuần lệnh. Đông Long à Đông Long, đã 2 ngày 1 đêm rồi,
Ngươi rốt cuộc đã đi đâu? Này tiểu tử, lão nương đã trông chừng ngươi hồi lâu rồi, ngươi đang đi đại tiện ư? Thưa lão bà, hiện tại tiểu nhân vẫn chưa có tiện. Nói cản, trong bụng của người phàm há chẳng phải đều là tiện ư? Ngươi bị táo bón rồi chăng? Không hề táo bón, ta có cần phải nói với bà sao? À phải rồi, lão bà, mảnh đất này đều là của nhà bà sao? Mảnh đất này là của lão phú hộ Tôn gia, chúng ta là tá điền của hắn. Làm sao chúng ta có đất của riêng mình được? Kẻ làm công quanh năm bán mặt cho đất, bán lưng cho trời, chỉ với chút tiền công bọn đó đủ sống qua ngày đã là may mắn lắm rồi. Huống hồ kẻ làm phú hộ mỗi ngày chẳng làm gì cả, họ lại càng ngày càng giàu có. Nói phải lắm, trong lịch sử Trung Hoa, mỗi triều đại đều hơn 200 năm nay, nói cho cùng chẳng qua cũng chỉ là chuyện thâu tóm ruộng đất mà thôi. Trải qua 200 năm, bọn địa chủ đã cướp đoạt hết thảy ruộng vườn của dân cày, dân nghèo cùng đồng tất phải nổi dậy. Triều đại đổi thay, lại phân chia lại đất đai. Ngươi nói gì? Sao lời ngươi nói ta nghe chẳng hiểu chi? Nếu như đo đạc lại ruộng đất, phân chia lại điền sản cho dân, rồi lại cấp thêm hạt giống cùng phân bón, bà nghĩ mình cần bao nhiêu đất đai để nuôi sống cả nhà, lớn bé, đủ ăn đủ mặc. 3 roi là đủ rồi. 3 roi là sao? Là 3 roi ngựa ấy. Lấy roi làm thước đo bề ngang, từ đầu này sang đầu kia. Nhà chúng tôi tổng cộng có 3 roi là đủ rồi. Cách này thật khéo léo, quả nhiên trí tuệ ở dân gian. Vậy được, sẽ ban cho bà 3 roi đất. Kẻ này thật là, chẳng lẽ kẻ này bị điên rồi sao? Đây là tẩm cung của Thái hậu, chẳng phải trốn quê nhà của ngươi, sao lại vô phép tắc đến thế? Tại hạ vì quá đói lòng. Lưu công công, ngài có muốn nếm thử chăng? Ngươi không ăn thì thôi, ta còn chẳng đủ dùng đây. Ngươi nói xem, ngươi đi về vùng quê khảo sát dân tình, chẳng phải ngươi đang chủ trương cải cách lại bộ máy lại bộ đó sao? Sao ngươi lại nhúng tay vào việc của công bộ? Thái hậu, tiểu nhân vốn dĩ là đi cải cách lại bộ, cải cách được một nửa thì phát hiện vấn đề lớn. Vấn đề gì? Một số chức vụ trọng yếu đều là thế tập, nhiều quan viên không phục. Ta liền đi tra xét, không tra thì không biết, tra rồi mới giật mình. Bọn họ lại dám đem những khối đất lớn điền địa đều quy về tư hữu, dân đen không đất cày cấy, lại chẳng thể làm quan. Đây há chẳng phải điềm báo quan bức dân phản sao? Thật là to gan, dám cả gan nguyền rủa quốc vận Bắc triều ta. Mau bắt hắn lại, dừng tay. Nếu ngươi đã tra ra những việc này, ngươi định làm gì? Rất đơn giản, vì dân giải ưu, bách tính an cư lạc nghiệp, tự nhiên sẽ không làm phản. Vậy phải giải quyết ra sao? Chẳng lẽ lại đem đất đai ban không cho bách tính ư? Đúng vậy, chia nhỏ ruộng đất. Ngươi có biết những điền chủ ấy là hạng người nào không? Chẳng lẽ là của ngươi sao? Ta từng nghe nói Tư Lễ Giám đã chiếm đoạt rất nhiều ruộng đất. Ngươi nói cản. Đó đều là chủ tử ban thưởng, không phải ta chiếm đoạt thật ư? Vậy sao ngươi lại kích động đến thế? Hơn nữa, vì nước vì dân, ngươi há chẳng nên hiến cả đất đai để làm gương sao? Dẫu Lưu công công có hiến đất, nhưng ngươi có hay chăng? Phần lớn đất đai của triều ta đều nằm trong tay 3 đại gia tộc. Họ gốc rễ sâu bền, quan hệ rộng khắp. Bảo họ giao nộp ruộng đất, điều ấy hầu như bất khả thi. Nếu chúng ta cứ cố chấp, chỉ càng đẩy nhanh sự suy vong của triều đình. Ta không tin vào cái tà thuyết đó. Phàm là người tất có yếu điểm, vậy thì ta sẽ có cách khiến hắn phải ngoan ngoãn tuân phục. Đợi đến khi chế độ ruộng đất được cải cách, họ sẽ chẳng còn gì để uy hiếp chúng ta nữa. Khi ấy, việc cải cách còn lại cũng sẽ dễ dàng như trở bàn tay. Thật là nói lời ngông cuồng, chẳng sợ vạ miệng ư? Vậy thì chúng ta hãy cùng chờ xem. Đông Long, ngươi là cái thá gì chứ? Chỉ là kẻ hành nghề đấm bóp hèn mọn, dám đem đất đai của chúng ta phân chia ban phát cho lũ tiện dân kia. Ngươi dựa vào cái gì? Phải đó, dựa vào cái gì chứ? Chúng ta tuy giàu có, nhưng gia sản này đều là tổ tiên bao đời tích góp mà thành, chẳng phải từ trên trời rơi xuống. Thấy chưa? Quan viên lục bộ kìa, bá tánh đã bãi công rồi. Nếu như ngươi không sớm vãn hồi trật tự triều đình, Thái hậu sẽ cách chức ngươi. Cách chức chỉ là chuyện nhỏ, để xoa dịu lòng dân, e rằng ngay cả cái đầu cũng khó giữ. Là một vị quan tốt thật quá đỗi gian nan. Sớm biết thế này, thà ta cứ ăn chơi trác táng còn hơn. Đông Long, đồ hỗn đản nhà ngươi, mau bước ra đây. Ngươi vẫn còn tâm trí hùa theo bọn họ gây loạn sao? Khổ chung tầm lạc từ nhỏ, mẫu thân vẫn thường dạy ta rằng, nay có rượu, nay cứ say, thuyền đến đầu cầu ắt thẳng lối. Phải rồi, chuyện ta dặn ngươi tra xét tam đại gia tộc, ngươi đã làm chưa? Đông Long, đồ cầm thú hỗn đản nhà ngươi, xem ta có đánh chết ngươi không? Vãi miệng, lời ngươi mắng nhiếc thật quá đáng rồi. Ngươi là kẻ nào? Thằng danh con này, đất đai của chúng ta đều bị hắn phân chia cả rồi. Ngươi là thân thích của nhà hắn hay là cớ sự gì đây? Không phải, ai là thân thích của nhà hắn chứ? Có muốn cùng ta chửi rủa tên hỗn này không? Còn có phần của ta nữa sao? Thật xin lỗi, hắn vừa bị cướp mất ruộng đất, đầu óc có chút không minh mẫn, chứ vị đừng cùng hắn chấp nhặt làm gì. Ngươi đừng có hóng chuyện nữa. Lỡ như bọn chúng nhận ra ngươi thì sao? Coi chừng ta đánh ngươi ra bã. Chúng ta hãy tìm nơi kín đáo mà bàn. Lão gia bớt giận. Tên phu xoa chân hôi hám kia dám thay thế vị trí của lão phu.
Hắn lại còn dùng tài sản của lão phu để phân phát cho lũ bần hàn kia, thật là nằm mơ giữa ban ngày. Lão gia, chuyện này đâu chỉ riêng nhà ta, chẳng phải còn có Đinh đại nhân và Triệu hầu gia đó sao? Chúng ta hãy xem xét tình hình rồi tính. Và lại, người hà tất phải bận lòng vì kẻ ấy, ta không muốn sống nữa. Tiểu thư, người làm sao vậy? Lão gia, dạo gần đây thấy người bận bịu, tiểu nhân chưa kịp bẩm báo cùng người. Từ khi người bị giáng chức, bên vương phủ đã sai người đến từ hôn. Tiểu thư, vì chuyện này, đã mấy ngày nay không chịu dùng bữa. Cái gì? Thật là vô lý hết chỗ nói. Các người chớ có cản ta, để ta chết đi cho rồi. Con gái ơi, tâm can bảo bối của ta. Tiểu thư, người hãy xuống đi. Tiểu thư, đừng làm chúng nô tỳ kinh sợ. Các người tránh ra, đừng ngăn cản ta, để ta chết đi cho rảnh nợ. Tiểu thư, người chớ nên đau lòng. Đó là vương gia có mắt mà không thấy chồng. Chúng ta nhất định sẽ tìm được mối nhân duyên tốt đẹp hơn. Ta không cần. Tiểu thư, con gái của ta. Con gái của ta. Con làm cái cớ gì thế này? Cha, họ đều chê con thân hình đẫy đà, mắng con là đồ lợn vụng về, chẳng ai dám rước con về làm vợ. Hồ ngôn. Con gái ta là đẹp nhất thế gian. Bảo bối, chớ có khóc nữa. Cha sẽ tìm cho con một hiền tế xứng ý. Không, phụ thân, con nhất quyết phải gả cho Vương công tử. Con nhất quyết phải gả. Nếu chàng không chịu cưới con thì con cũng chẳng thiết sống nữa. Con gái ngoan, con gái à, nghe lời cha đi, để cha nói con nghe. Chuyện là thế này. Thằng nhãi đó quả là kẻ không biết nhìn người. Nó chê con mập mạp. Nó đúng là kẻ mù lòa. Con không cần biết. Nó chê con mập ư? Phụ thân, người hãy tìm cách giúp con giảm cân đi, bằng không con sẽ chết ngay trước mắt người. Được. Con ngoan, chớ khóc nữa. Cha đều chiều con hết thảy. Nín đi nào, mau đi, hãy yết bảng cáo thị. Nói rằng, kẻ nào giúp được ái nữ của lão phu đây, giảm cân thành công. Lão phu đây, bất luận điều kiện gì cũng sẽ ưng thuận. Dạ, thưa lão gia, cưng nhắc là thế, nhưng lại là một kẻ cưng chiều con gái. Hắn cùng cố phu nhân chỉ có một nữ nhi bảo bối, nhưng nữ nhi ấy lại mập mạp như heo vậy, đến nay vẫn chưa gả đi được. Chẳng phải sao? Cách đây không lâu vừa bị vương gia từ hôn, lão già ấy đã phán rằng ai có thể giúp nữ nhi hắn giảm cân sẽ ưng thuận mọi điều kiện. Giảm cân ư? Đó chính là sở trường của ta. Ngươi cứ chờ xem. Được rồi, ai sẽ là người đầu tiên? Ta xin được thử trước. Ta có bí phương gia truyền đại lực hoàn. Ta muốn giảm cân, chứ không phải muốn làm lực sĩ sumo. Còn ai nữa không? Một lũ vô dụng. Quản gia, đem tất cả bọn chúng lôi kẻ này ra, ném cho bầy heo ăn. Khoan đã. Thưa tiểu thư, tiểu nhân có cách giúp người giảm bớt thân hình. Thật ư? Chắc chắn rồi. Xong, tiểu nhân cần tiểu thư hứa với ta 3 điều. Là 3 điều chi? Không ăn, ăn ít và chờ ăn. Hả? Bảo người ăn đi. Các ngươi đang làm trò gì thế? Lão gia vạn an. Kẻ nào trong phòng huyền nghĩ là vị sư phụ giảm cân mới đến? Sư phụ giảm cân. Đau quá. Hỗn xược. Người đâu? Mau bắt lấy kẻ hỗn xược này cho ta. Dừng tay, xem ai dám. Ngươi là ai? Cha, con là Mỹ Mỹ đây. Mỹ. Cha xem con này, có phải đã trở nên xinh đẹp hơn rồi không? Con thật sự là Mỹ. Ngươi quả thật là Mỹ. Phụ thân, người xem kìa. Người đi công vụ nửa tháng, về đến lại không nhận ra chính nữ nhi của mình. Lần này ta giảm cân thành công, đều nhờ vị Long sư phụ này. Tiểu huynh đệ à, ta thấy cốt cách ngươi phi phàm. Chẳng hay, chúng ta đã từng gặp nhau ở đâu chăng? Tể tướng đại nhân, ngươi quả là có tuệ nhãn vô song. Là ngươi? Chính là ta đây. Ngươi đến phủ ta để làm gì? Giúp lệnh ái giảm cân. Tể tướng đại nhân, những gì ta nên làm đã làm xong rồi. Giờ có phải đến lượt ngài thực hiện lời hứa không? Được. Lão phu nhất ngôn cửu đỉnh. Ta đây, ta sẽ chia đất cho ngươi.
Nàng chính là Triệu hầu phu nhân, mỗi tháng đều đến tiệm để dưỡng chân. Lão phu, thấy ngươi trung quân ái quốc, nên đành nhẫn nhịn, ban ân huệ cho ngươi vậy. Đa tạ đại nhân, ta nói cho ngươi hay, những kẻ khác tiểu nhân cũng nắm chắc phần thắng, ngươi chớ có khoác lác. Ta nói cho ngươi biết, lão phu chính là ải dễ vượt qua nhất rồi. Cứ lấy Triệu hầu mà luận, gia tộc họ 5 đời thế tập, muốn lấy đất của hắn, ngươi thà rằng đi đòi bài vị tổ tiên hắn còn hơn. Vả lại, trong phủ hắn còn có một vị phu nhân tham tài như mạng, đúng là cọp cái. Đông Long, ngươi thực sự muốn ra tay từ phía phu nhân đó sao? Chẳng phải nói nàng ta tham tiền như mạng ư? Liệu nàng ta có chịu nhả ra không? Nàng thì biết gì chứ? Tôn tử có dạy, xuất kỳ bất ý, công kỳ bất bị, tôn tử nhà nào cơ chứ? Chớ bận tâm cháu nhà ai, hôm ta một cái, ban ta chút dũng khí, ngươi đi đi. Vậy thôi vậy, không hôn thì thôi, nếu ta có mệnh hệ gì, nàng vẫn phải thủ tiết đó, thật đáng tiếc thay. Ngươi cố gắng lên. Được thôi, ta nhất định sẽ cố gắng. Thật là sướng đến chết đi được. Ngươi cười cái gì? Ngươi là người mới đến sao? Đúng vậy, ta là kỹ nam mới đến. Việc làm ăn phất lên, mở rộng quy mô. Chủ nhân của các ngươi quả là người có tài kinh doanh. Nửa năm nay, bạc vàng chắc đã chất thành núi rồi. Triệu hầu là người sợ vợ, dù hầu phủ gia nghiệp lớn, nhưng mọi quyền hành đều nằm trong tay Triệu hầu phu nhân. Triệu hầu ngay cả một thiết thất cũng không dám nạp. 5 người con đều là do Triệu hầu phu nhân sinh ra, là đích tử. Chủ nhân của chúng ta không chỉ tinh thông túc dục thôi nã, mà nghe nói còn có thêm nghiệp vụ mới. Tại Bắc Triều quốc này, những mối làm ăn cũng chỉ có bấy nhiêu thôi, từ khoáng vật muối thuế lớn đến các món ăn khô, từ Nam chí Bắc, hàng hóa tạp nhạp, son phấn lụa là gấm vóc, còn có thể biến hóa ra trò gì nữa. Những thứ trong hầu phủ chúng ta, chủ nhân của các ngươi có sánh bằng chăng? Ta là một người hiện đại, vận dụng kinh doanh. Các ngươi, người xưa, nào hiểu gì? Chủ nhân của chúng ta muốn mở quán lẩu. Lẩu ư? Phủ hầu gia chúng ta đã có từ lâu rồi. Nhà ai mà chẳng có nồi niêu, có gì mà phải lấy làm lạ. Lẩu này nào phải lẩu thường. Chúng ta có lẩu uyên ương, lẩu cà chua, lẩu nấm, lẩu cay, lẩu xương hầm, thậm chí còn có cả lẩu Nhật Bản và lẩu sukiyaki nữa. Có nhiều đến vậy sao? Liệu có dùng được chăng? Là ngựa hay là la? Cứ dắt ra thử mới biết được. Thưa phu nhân, chủ nhân của chúng ta đã vì người mà chuẩn bị chu toàn, mời phu nhân vào dùng thử. Thật mỹ vị, thật sảng khoái, quả là tuyệt hảo. Thưa phu nhân, xin hãy nếm thử món này, thịt cừu thái lát còn tươi rói. Cừu non đáng yêu như ấy, sao nỡ nhẫn tâm ăn thịt cừu non, thịt ngon thì cứ dùng, chớ lắm lời. Thế này là thế nào? Chúng ta còn có cuống tim, cật heo cùng châu chấu nữa mà. Phu nhân, ta xin kính người một chén. Ngươi mời ta dùng lẩu. Rốt cuộc trong hồ lô bán thuốc gì đây? Phu nhân quả là anh minh thần võ, trí tuệ hơn người, chớ có nịnh hót, nói đi. Phu nhân, ngươi thấy món lẩu này thế nào? Vị này thế nào? Thật là mỹ vị. Nếu ta đem bí phương của món lẩu này nhượng lại cho ngài, để ngài mở rộng khắp thiên hạ, thử hỏi sẽ thu về bao nhiêu bạc? Lại có chuyện tốt nhường này sao? Điều kiện của ngươi là gì? Người tân tử không nói lời mờ ám, ta muốn dùng bí phương này đổi lấy 500 mẫu ruộng tốt đang nằm trong tay Triệu hầu. Khẩu khí thật lớn thay. Cớ sao ngươi dám chắc rằng cái tử quán lẩu này có thể đổi lấy ngần ấy mẫu ruộng tốt? Chẳng riêng gì món lẩu, ta còn có tôm hùm đất, đồ xiên, đồ nướng áp chảo cùng món ma lạc thang. Chỉ sợ người không nghĩ tới, chứ không có việc gì Đông Long ta không làm được. Nếu phu nhân chê nuôi lẩu này chưa đủ sinh lợi, thì cứ để những món này thay phiên xuất trận, đảm bảo phu nhân sẽ thu về lợi lộc đầy bát, bạc vàng đầy kho. Đông Long, ngươi quả là tài tình. 2 phần điền thổ này đều đã về tay ta. Đương nhiên, nàng thử xem ai là người đã lo liệu việc này, chính là phu quân tương lai của nàng đó. Lại đây, hôn một cái nào. Cút đi. Nếu không, nhị phu nhân hôn một cái đi. Ta thấy ngươi muốn chết. Sao nàng lại chẳng biết phong tình gì cả? Ta nào muốn ngươi phải chết, là thái hậu. Ngươi chớ quên, ngươi còn một kẻ cứng đầu chưa thể khuất phục. Ngươi nói là Đinh đại nhân của Vĩnh An hầu phủ ư? Ta đã điều tra rồi, lão già này chẳng tham ăn, cũng chẳng ham tiền, lại không có nữ nhi để ngươi khống chế. Xem ngươi giờ tính sao đây? Phàm là người ắt có điểm yếu. Đúng vậy,
Khi tại chức, ta đã cố ý dò la. Lão già đó đặc biệt háo sắc. Xem ra là một nam nhân bản tính bình thường. Hắn háo sắc, nhưng chúng ta đâu thể cứ dâng mỹ nữ cho hắn. Hơn nữa, chúng ta muốn độ mấy trăm mẫu ruộng tốt. Dù hắn bằng lòng, chúng ta phải dâng bao nhiêu mỹ nữ mới đổi được đây? Đúng vậy, vạn tử thiên hồng. Ai hay lão già đó thực tâm ưa chuộng hạng người nào? Đừng để việc nịnh hót trở thành tự chuốc lấy tai ương, thì thật chẳng hay ho gì. Tôn tử có dạy biết người biết ta, trăm trận trăm thắng. Tôn tử đó rốt cuộc là kẻ nào? Thay vì chúng ta đứng đây đoán giả đoán non, chi bằng hãy tự mình đi xem thử. Ngươi cuối cùng cũng tới rồi. Tham kiến công công. Sự tình tiến triển ra sao rồi? Dạo gần đây hắn vẫn luôn bận rộn chuyện trong quán túc dục, vi thần cũng khó lòng tiếp cận, thật vô dụng. Công công thứ tội, ngươi phải biết rằng ngươi thoát khỏi ngục tù không phải do thái hậu, mà là nhờ sự hiện diện của lão phu. Tiểu nhân khắc ghi đại ân của công công, ta không cần ngươi tạ ơn, ngươi chỉ cần nhớ kỹ, đệ đệ ruột của ngươi chính vì Đông Long, tên hỗn xược đó, mới chết thảm. Hoàng Sơn chiến trường ngút ngàn, lại còn chết nơi đất khách quê người, hai cốt chẳng còn. Tiểu nhân đã rõ, nhất định sẽ vì đệ đệ báo thù, vì bắt triều ta trừ khử tên gian nịnh tiểu nhân này. Sao lại chậm chạp thế này? Đông Long, ngươi xong chưa? Ngươi bị táo bón ư? Đông Long, ngươi xong chưa? Ta vào đây nhé. Tử quỷ, người ta còn chưa mặc xong y phục, ngươi vội vàng gì chứ? Đại nhân, nô gia xin mời đại nhân một chén rượu. Được lắm, tiểu mỹ nhân của ta. Đại nhân, xin mời thêm chén nữa. Đại nhân không uống rượu của ngươi, tránh ra. Đại nhân thứ tội, là nàng ta bất cẩn. Đại nhân, là nàng ta xô đẩy thiếp. Người đâu? Lão gia, mau lôi hai ả này ra ngoài, thưởng cho các tướng sĩ giữ thành. Dạ, dạ, đại nhân tha mạng, đại nhân. Tên này quả là hung bạo, may mà không để tiểu hàm hương đến. Lát nữa nếu tình thế bất ổn, ngươi phải bảo vệ ta đấy. Các ngươi là người chết sao? Chút việc còn con này cũng không làm xong. Ta bảo các ngươi đi tìm mỹ nữ về mua vui, mà các ngươi lại tìm loại hàng này về để lừa gạt ta sao? Lão gia bớt giận, các phụ nữ mới tuyển đều đang chờ bên ngoài. Đi đi. Các ngươi đã diện kiến đại nhân chưa? Bái kiến đại nhân. Từng người một trong các ngươi, hãy tự giới thiệu cho lão ra đây biết. Hãy bắt đầu từ kẻ lùn kia trước đi. Thiếp tên Như Ý, thiếp tên Tiểu Hồng, tiểu nhân tên Tiểu Long. Nàng câm rồi, nàng ấy mấy hôm trước ăn uống bị trúng thực, nên giọng nói có chút khàn. Câm miệng, ai cho phép ngươi lên tiếng? Ngươi, ra đây. Ta ư? Lão già này chẳng lẽ đã nhận ra sơ hở của ta rồi sao? Đại nhân có gì sai bảo, ngươi chẳng phải là vũ cơ sao? Vậy thì hãy múa một điệu cho bổn quan xem nào. Múa ư? Sao vậy? Ngươi không biết múa sao? Biết, đương nhiên là biết rồi, ta múa giỏi lắm đấy. Ngươi quả là biết múa điệu gì thế? Đinh đại nhân, ngài cứ thông thả thường lắm. Thật là tuyệt diệu. Đây là điệu múa gì thế này? Chẳng khác nào cương thi. Phải đó, cứ co giật từng hồi thế kia, có gì mà đáng xem chứ?
Tiểu mỹ nhân, nàng thật xuất sắc. Nàng còn sở trường gì nữa? Hãy múa thêm một khúc nữa cho bản lão xem. Đinh đại nhân, ngươi trốn tránh điều gì? Đinh đại nhân, hay là ngài hãy an tọa. Ta sẽ múa thêm một khúc nữa, múa thêm một khúc nữa. Vũ điệu cột. Vũ điệu cột là gì? Trời ơi, lão háo sắc này khiến ta hoảng sợ đến ngây dại. Thời đại này làm gì có vũ điệu cột? Vũ điệu cột ư? Chính là dùng một cây cột để múa đó. Cột ư? Ngươi ưa gậy gộc ư? Người đâu? Mang gậy ra đây. Chúng ta đều là bán nghệ không bán thân. Nữ nhân này là người Phong Nguyệt Lâu ư? Đúng vậy. Trước đây chưa từng thấy. Là người mới chăng? Tốt, tốt. Thưởng. Thưởng. Ngươi rơi mất rồi. Hắn là nam tử. Quản gia, chuyện này là thế nào? Đại nhân bớt giận. Tiểu nhân thực tình không hề hay biết. Còn không mau lôi ra ngoài. Tuân lệnh. Khoan đã. Ai cho phép các ngươi lôi hết đi? Dạ, dạ, vâng ạ. Ngươi, ở lại hầu hạ đại nhân cho vui lòng. Nhưng mà, đồ hỗn đản. Ai cho phép chúng ở lại? Đại nhân, ngươi muốn ai? Ta muốn hắn. Ta ư? Tiểu mỹ nhân. Ta đến đây. Đại ca, ta đâu phải mỹ nhân. Ta là nam nhân mà. Đúng vậy, ngươi không phải nam nhân. Ta lại càng không thích. Hôm nay chúng ta hãy chơi một trò kích thích một chút đi. Hãy thử xem. Thử cái đại gia nhà ngươi. Thế nào? Ngươi còn dám giở trò với ta sao? Quả là bậc anh hùng hào kiệt. Ta thực sự ưa thích. Ngươi sao lại ghê tởm đến vậy? Đến đây, ký vào khế ước đất này. Bằng không, ta sẽ tố Thanh Thái Hậu. Ta sẽ tố cáo ngươi hành vi bất chính, có tật long dương, không còn xứng đáng làm gương cho trăm quan, để bà ấy tịch thu gia sản của ngươi. Tiểu mỹ nhân, ngươi nói gì thì là vậy? Ngươi đánh ta khoái lạc xiết bao. Ta yêu thích lắm thay. Ngươi thật quái đản. Ta đánh chết lão háo sắc nhà ngươi. Ôi chao, lão ra chơi đùa mãnh liệt giường này. Hóa ra tình sâu nghĩa nặng đến vậy. Chẳng hay, bên Đông Long hành sự đã ra sao rồi? Bẩm Thái Hậu, hắn chỉ giỏi nịnh hót, xoa chân, việc trọng đại như vậy, e rằng khó mà chu toàn. Sao lại thế? Ngươi không ưa hắn? Lão nô không dám. Lão nô chỉ vì Thái Hậu, vì Giang Sơn xã tắc mà lo liệu. Nếu việc này hắn làm thành, ngươi cũng đem ruộng đất của mình hiến tặng, đó mới là vì nước mà chia sẻ nỗi lo. Đó là điều lão nô không thể chối từ. Chỉ bằng tên vô lại đó cũng muốn làm thành việc này, mơ tưởng. Đến lúc đó, ngươi, tiện nhân góa bộ này, cũng sẽ cùng hắn chôn thây. Bẩm báo. Đã xảy ra chuyện gì? Đại hỷ sự ạ. Đông đại nhân đã thành công đoạt được địa khế của Tam đại gia tộc. Thật ư? Tiểu nhân nào dám vọng ngôn. Đông đại nhân hiện đang tại Tử Quán Đông Đại Nhai, sai người về cung báo tin hạ. Tốt lắm. Ai ra phải đích thân đi xem thử. Lưu công công. Dạ, có nô tài. Tuy ngươi chẳng phải đấng nam nhi, chỉ là kẻ hoạn quan, nhưng lời ngươi nói tất hẳn vẫn giữ lấy tín nghĩa chứ. Nô tài tuân chỉ. Nô tài xin đi lấy địa khế ngay, dâng nộp lên hộ bộ. Khởi giá.
Đông Long, thằng nhãi này, xem ra lần này không thể giữ ngươi lại được nữa rồi. Đông Long, ngươi thật lợi hại, đó là lẽ đương nhiên, ta đây là phu quân của nàng, ha chẳng phải tài giỏi sao? Hãy kể đi, các người đã làm cách nào để thu phục Đinh đại nhân? Sao vậy? Đinh đại nhân có điều gì khiến ngươi bật cười sao? Tiểu mỹ nhân, lần này ta nhất định sẽ có được nàng. Đại nương tử, tiểu nương tử, hai nàng hãy cho ta hôn một cái. Không được, không được. Ngươi buông ra, ngươi còn dám ăn nói hàm hồ, coi chừng ta cắt lưỡi ngươi, kẻ nào muốn cắt lưỡi ai thế? Thái hậu, sao, không hoan nghênh ta sao? Tiểu nhân bái kiến Thái hậu, miễn lễ. Hãn mã công lao, ai ra đặc biệt đến thăm ngươi? Tiểu nhân tài hèn đức mỏng, chỉ là làm những việc bổn phận phải làm mà thôi. Lần này, có phải là muốn được ban thưởng hậu hĩnh hơn không? Nếu tiểu nhân muốn mỹ nhân, liệu có được chăng? Thái hậu, xin mời dùng trà. Trà này thật hảo hạng, trong trà thoang thoảng một mùi hương lạ, ngươi cũng nếm thử xem. Ai ra thấy chóng mặt quá, ngực ta bỗng thấy tức nghẹn, ngươi lại nóng gian. Thái hậu, ngươi cảm thấy không khỏe trong mình sao? Chính vì uống chén trà này mà ta. Chuyện này là thế nào? Rõ ràng không có độc, nếu không thì ta. Hương Nhi, Hương Nhi, trà này có độc dược. Như ý, như ý. Chuyện gì đã xảy ra? Sao mọi người đều ngất xỉu? Tình cảnh này là sao? Giờ phải làm sao đây? Ta phải đi gọi y sĩ. Trời ơi, có ma rồi. Chuyện này không liên quan đến ta, không phải ta đã hại chết các ngươi. Đến đây, tướng công, cứu mạng. Thật là một kẻ vô dụng. Việc nhỏ mọn này cũng chẳng làm nên hồn. Ta giữ ngươi lại làm gì? Xin tổng quản thứ tội. Được lắm, ta sẽ ban cho ngươi thêm một cơ hội. Đông Long chẳng phải đã giúp Thái hậu hoàn thành đại sự đó sao? Thái hậu ắt sẽ ban chiếu cáo thiên hạ, khiến trăm họ ca tụng công đức. Đến lúc đó ta sẽ tâu xin người phân đàn tế tổ. Vào thời khắc ấy, ngươi hãy nắm lấy cơ hội tư cơ ra tay. Còn những kẻ khác, ngươi chẳng cần lo. Thái hậu là người đa nghi. Ánh mắt bà ta luôn dõi theo ta. Nhưng bà ta dù sao cũng không thể ngờ kẻ muốn giết bà ta không phải người của ta, mà là hộ viện Đông Long ngươi. Còn về Như ý kia, chỉ là một vai nhỏ. Đến lúc đó, ta chỉ cần dùng chút thủ đoạn đưa nàng đi nơi khác, việc thành, ta nắm thiên hạ. Ngươi ắt được phong hầu. Tiểu nhân không cầu vinh hoa phú quý, chỉ mong báo thù cho đệ đệ. Tốt lắm, vậy thì hãy xem biểu hiện của ngươi. Ngọt không? Ngọt. Chẳng đút, dĩ nhiên là ngọt. Vậy ta sẽ lúc nào chọn đời? Sao có thể? Khanh là bậc làm việc lớn, sao có thể chôn vùi tháng ngày nơi khuê các? Ai ra đã ban chỉ dụ? Chuẩn bị đến tổ lăng tế lễ, phong thiện. Việc này, Khanh hãy cùng ai ra khởi hành. Ta, với bản lĩnh của Khanh, ắt hẳn xứng được phối hưởng Thái miếu. Chư vị hãy dùng chút trà nước. Dùng xong nghỉ ngơi chốc lát, rồi lại tiếp tục lên đường. Hôm qua, bạn ý muốn sang ngươi ra ngoài mua chút đồ dùng, nào ngờ ngươi không có ở đây. Đại nhân thứ lỗi, có hai vị huynh đệ tìm đến, nên tiểu nhân có cùng họ uống vài chén. Uống ở nơi nào? Phụng Lai Lâu. Phụng Lai Lâu chẳng phải vì chưa chắc quan lại lui tới trốn Thanh Lâu mà đã bị niêm phong rồi sao? Tấu chương ấy chính tay ta đã phê duyệt, sao ngươi dám nói đến Phụng Lai Lâu uống rượu? Thái hậu chớ uống. Hàm Hương,
Hàm Hương, chén này, trong nước có độc. Là ngươi. Đông Long đại nhân, lần này ta sẽ không để sai sót nữa. Cẩn thận. Hàm Hương. Hàm Hương. Kiếm thần, ngươi sẽ không được chết tử tế đâu. Mang theo kẻ bị thương, chúng không chạy được xa đâu. Sống phải thấy người, thác phải thấy xác, đuổi theo. Nơi này là chốn nào? Có an toàn chăng? Đây là nơi ta vừa định mở tiệm ngâm chân, vừa mới tu sửa xong. Chủ tiệm đã lâm bệnh. Trước đây ta từng đến đây xem xét một lần. Nơi này rất an toàn. Họ sẽ không tìm ra được đâu. Đông Long, phải chăng ta sắp lìa đời? Chớ nói lời gở. Ta nhất định sẽ tìm người chữa khỏi cho nàng. Kiếm thần tên hỗn ấy chắc chắn không có mưu trí này. Lần này kẻ xúi dục ai ra tế tổ chính là Lưu Công Công. Hắn vẫn luôn muốn đoạt mạng chúng ta. Vừa rồi trên đường, ai ra thấy cấm quân và binh lính của Sơn Tự Doanh đang thay phiên gác cổng ở Cửu Môn một cách bất thường, chắc là cùng lúc ám sát chúng ta. Khi tên hoạn quan đó cũng đã động thủ với hoàng cung rồi. Hài nhi của ai ra, trước khi cục diện còn chưa định đoạt, ấu đế sẽ không hề hấn gì, hắn còn phải dùng ấu đế để hiệu lệnh thiên hạ. Các ngươi không tò mò sao? Thứ ta đã rắc lên mặt kiếm thần, rốt cuộc là vật gì? Vôi bột ư? Ta nào có thứ tầm thường ấy. Thứ ta đã rắc chính là cốt phấn của mẫu thân ta. Bởi lẽ mẫu thân ta từng khiến tiên đế phải đội mũ xanh. Bài vị vẫn chưa được đưa vào tổ lăng. Ta vốn định lén lút đưa cho cốt của mẫu thân táng tại Thái Miếu. Thế nhưng Đông Long, chàng chớ nên đau lòng. Thiếp chỉ là đi theo hầu hạ mẫu thân mà thôi. Hàm Hương. Hàm Hương. Thật là vô dụng. Đường Đường là một thống lĩnh cấm quân mà ngay cả một tên tiểu tốt cùng hai ả đàn bà cũng không bắt nổi. Ta còn cần ngươi làm chi nữa? Tiểu nhân đáng chết, để chúng thoát hết cả rồi. Tình thế chẳng lành chút nào. Thái hậu như yêu quái. Đông Long lắm mưu trí. Chỉ cần hai kẻ đó còn sống một ngày trên long sàng này, ta nào yên giấc được. Ngươi hiểu chăng? Thuộc hạ xin đi truy đuổi lần nữa, nhất định phải bắt hết chúng về đây. Ngươi chớ quá bi thương. Việc cấp thiết lúc này là ta phải sống sót. Chỉ khi ta còn sống mới có thể báo thù cho Hàm Hương. Đạo lý ấy không sai. Chỉ là giờ đây chúng ta còn có thể làm gì? Tình thế hiện giờ vô cùng phức tạp, không thể dùng lẽ thường mà suy đoán được. Những kẻ từng trung thành với ai ra, giờ đây cũng chưa chắc đã còn. Chúng ta chỉ có thể tùy cơ ứng biến. À phải rồi, đây là kim bài lệnh tiễn của tiên đế. Về lý mà nói, có thể trực tiếp điều động binh mã Bắc Đại Doanh, có lẽ sẽ hữu dụng. Ngươi hãy đi hướng đó, những kẻ khác theo ta. Chẳng phải chúng ta đã tâm đầu ý hợp rồi sao? Cứ sao nay còn e thẹn? Sao nay còn e thẹn? Chỉ là trong cảnh này, ta cảm thấy bản thân như kẻ hèn nhát. Đại trượng phu biết thò ra thụt vào, làm rùa rụt cổ thì rụt cổ vậy. Mau tới đây. Hồi tưởng nửa tháng trước, Tú Nghĩa Vu Thành Hóa bỗng lấy cớ bệnh mà về quê, hẳn là lúc đó đã linh cảm được điều gì. Theo lẽ thường trong kịch bản, một nhân vật lớn như ngài chẳng phải nhân có ám vệ và tử sĩ sao? Chẳng lẽ giờ cũng không thể dùng? Họ tuyệt đối không thể bị mua chuộc, chỉ có thể bị đánh bại. Nhưng trong tay Lưu Cẩm Lạc không có chi địch nổi ám thị. Ta đã rõ, mọi sự đều do ngươi mà ra. Hả? Sao lại đổ lỗi cho ta? Ngươi trước đây điều tra, ngươi canh giữ Đồng Quan, đưa vào giám sát viện mà giám sát viện lại thuộc về Tư Lễ Giám. Lưu Cẩm Lạc từ đó chọn ra cao thủ để dùng. Tư Lễ Giám tuy quyền lớn nhưng bị tổ pháp kiềm chế, không liên quan đến quân đội. Mọi mối quan hệ chắc hẳn là ngươi đã chia tách đất đai, khiến sĩ tộc bất mãn. Bởi vậy hôm nay mới có nhiều người quay lưng đến vậy. Nghe nàng nói, quả là có lý. Thì ra ta tự cho mình thông minh, hại chính mình, cũng hại cả Hàm Hương. Lý công tử, cứ tưởng người trong quán này đã chết hết rồi. Lý công tử,
Chỉ có ngươi mới làm ra được chuyện này, giữa ban ngày ban mặt, mà lại tình tứ là lơi thế này sao? Hôm nay ta có tiền, muốn cô nương của ngươi đấm bóp chân cho ta, nàng tuyệt đối không thể hầu hạ ngươi, mở cửa làm ăn. Cớ sao nàng lại không thể được, để ta làm cho ngài. Cô nương của ngươi còn biết điều hơn ngươi nhiều, lại đây. Ngươi ở bên ngoài có từng nghe qua tin tức gì về ta chăng? Các vị đều là bậc hiền tài của triều ta, trụ cột sữa dòng. Hôm nay triệu tập các khanh tới đây, chính là muốn xem thái độ của các khanh. Từ nay về sau, ta sẽ thay ngôi thái hậu, phò tá ấu chúa. Các khanh thấy ý tứ thế nào? Còn về tội trạng của thái hậu, ta đã sai người liệt kê rõ ràng, chiếu cáo thiên hạ, tiết thị tại ngoài cửa Tuyên Hóa. Nếu các khanh có lòng muốn xem, chư vị có thể tự mình xem xét. Nếu chư vị cho rằng việc bày tỏ thái độ này là khó khăn, thì bất cứ lúc nào chư vị có thể đi theo thái hậu. Ta giúp người giúp đến cùng, đưa cả gia quyến tộc nhân của chư vị cùng lên đường. Như vậy, trên đường xuống suối vàng, chư vị cũng có người bầu bạn. Lưu công công liệu việc như thần, anh minh thần võ. Chúng ta tất sẽ vì Lưu công công nguyện theo ngài chỉ lối. Phải. Chúng thần đối với việc này không hề dị nghị. Chúng thần ủng hộ Lưu công công. Tốt lắm. Thường ngôn rằng bướm khôn bướm đậu lên đầu con chim. Ta nghĩ con cháu các ngươi nhất định sẽ vì sự lựa chọn hôm nay mà cảm thấy may mắn. Tạp gia lại nói cho các ngươi hay, thái hậu chưa chết. Cùng Đồng La làm điều sằng bậy, tên Đông Long kia. Ta đã cáo chi thiên hạ rằng bọn chúng đều đã chết. Bởi ta muốn chúng phải chết, chúng tất phải chết. Vậy còn những thi thể trong dương trang sức kia, đó là hộ bộ thị lang Trần Hữu Khánh cùng gia quyến. Hắn vốn là kẻ có cốt khí. Vậy thì ta đây tác thành cho hắn, để hắn thay thái hậu mà đi chịu tội. Kẻ thuận ta thì sống, nghịch ta thì vong. Công công vạn tuế, vạn tuế. Thiên hạ này cuối cùng cũng đã thuộc về ta. Thủ pháp xoa bóp của ngươi cũng khá lắm, là Đông Long dạy ngươi sao? Yên tâm, hôm nay ta tới đây không phải để gây sự. Mấy ngày trước đây, thuộc hạ của ta tại tử điếm của các ngươi đã bị một cô nương đánh cho một trận. Hôm nay ta tới đây chỉ là muốn xem thử kẻ nào mà to gan đến thế, chẳng ngờ lại gặp được ngươi. Chuyện của ngươi đó bên ngoài hiện giờ đang bàn tán xôn xao. Ngươi hãy an tâm, ta chỉ hứng thú với tiền tài và mỹ nhân. Trốn hoàng cung, ta chẳng mảy may bận tâm. Vậy sao ngươi không tố giác ta? Biết đâu chừng còn được ban thưởng một khoản tiền. Ta đi tố giác ngươi, liệu họ có buông tha cho ta chăng? Thời thế này, biết càng ít, thân càng an. Lý công tử, chàng có thể thuật lại những biến cố bên ngoài chăng? Thái hậu băng hà có được xem là biến cố lớn không? Ngươi nói gì? Trong cung đồn đại rằng chính ngươi đã sát hại thái hậu. Lưu công công vì lẽ phải đã đoạt mạng ngươi. Hắn ta không thể làm vậy. Chẳng phải đây là lời bịa đặt trắng trợn sao? Chẳng lẽ trong cung không một ai hoài nghi? Điều đó ta không rõ. Phụ thân ta cũng đã bị bãi chức rồi. Có chuyện gì vậy? Sự tình e rằng còn tồi tệ hơn ta liệu định. Lưu Cẩm Lạc chẳng tốn binh đao, đã nắm giữ hết thảy, binh bại như núi đổ. Lần này e rằng khó lòng xoay chuyển. Hỉ báo, tiểu nhân xin bẩm báo hỉ sự với công công. Ngươi nói gì? Là bẩm báo hỉ sự với Vạn Tuế gia. Vừa nhận được thư hồi đáp từ biên phòng, Liêm Phi tướng quân đã quyết định đứng về phía người rồi. Tấm lòng này cuối cùng cũng an ổn. Chỉ tiếc thay, thân thể Tạp gia thiếu mất Peter. Nếu không, Tạp gia đã thay đổi triều đại rồi. Nhưng mà Thái hậu, tên tội phụ kia, vẫn chưa chết. Ta quá hiểu nàng ta sống chẳng được bao lâu nữa đâu. Dẫu cho ta đây chẳng ra tay, nàng cũng sẽ tự kết liễu đời mình. Bởi lẽ nàng đã chẳng còn cơ hội nào để xoay chuyển cục diện nữa. Nàng điên rồi. Ngươi mau buông ta ra. Nàng thật ngốc nghếch. Nàng chết rồi, con của nàng sẽ ra sao? Nàng chết rồi, chỉ khiến người thân đau lòng. Kẻ thù hả hê, kẻ ngốc chính là ngươi.
Chúng ta đều đã bại trận, ngươi vẫn chưa tường tận ư? Bại trận? Đúng vậy, đã bại trận. Giang sơn của tổ tông, phẩm giá làm người, thảy đều mất sạch. Chúng ta vẫn còn phương kế mà. Ngươi hãy tỉnh ngộ đi. Là ta đã quá đề cao bản thân. Những kẻ tự xưng trung thành kia, chúng chỉ phò tá kẻ thắng cuộc mà thôi. Nhưng nàng còn có ta mà. Chàng hãy buông tha cho ta đi. Ta biết trong tâm khảm chàng đã sớm muốn buông lời nhiếc móc ta. Nay ta đây chẳng còn lại chi cả. Ngươi có thể mặc tình mà trà đạp ta rồi. Vẫn còn tình bằng hữu. Chẳng lẽ trong tâm khảm nàng giữa người với người lại chẳng có lấy một chút chân tình sao? Kể từ khi tiên đế băng hà, ta đã đem bản ngã chân thật nhất giấu kín đi rồi. Thế nào gọi là chân tình? Tân tình chính là dẫu cho người chẳng còn chi, dẫu cho thân ta đầy dẫy khiếm khuyết, ngươi cũng chẳng chê bai ta, cũng chẳng hề ruồng rẫy ta. Đôi ta vẫn một lòng gắn bó, nguyện vì đối phương mà đồng sinh cộng tử, đồng cam cộng khổ. Thế nhưng dưới gầm trời này đâu đâu chẳng là đất của nhà vua, dẫu cho ta có sống sót thì biết trốn chạy trốn nào. Thiên hạ bao la này đã chẳng còn chỗ dung thân cho ta và người. Đừng sợ, chúng ta tạm lánh nơi đây, đợi phong ba qua đi, chúng ta sẽ theo đan nhạn về phương Nam, cùng nhau cao chạy xa bay, tìm một nơi hoang vu không bóng người, dựng một căn nhà nhỏ. Ta cày ruộng, nàng dệt vải. Thiếp nào biết dệt vải? Vậy thì ta cày ruộng, ta dệt vải, nàng chỉ cần sinh con là được. Chúng ta có sinh con đàn cháu đống. Hãy an tâm, đã có ta ở đây, ta sẽ mãi mãi bảo hộ nàng. Đồ vô sỉ, hãy khai ra nơi chúng đang ẩn náu, ta có thể giữ lại tính mạng cho ngươi. Ta đã nói rồi, chuyện liên quan đến Đông Long, ta nửa lời cũng không hé răng. Ngươi, chúng ta sẽ đi đâu? Thảo Nguyên, vùng Thảo Nguyên ngoài ải Đồng Quan. Cớ sao ngươi lại cứu ta? Ta vốn nghĩ rằng khi Lưu Công Công nắm quyền, thế gian này sẽ trở nên tốt đẹp hơn. Nào ngờ lão ta còn tàn bạo hơn cả Đông Long. Kẻ nào nói với ngươi Đông Long tàn bạo? Giờ ta không muốn tranh luận cùng ngươi nữa, đi mau thôi. Không được, phải nói cho rõ ràng. Kẻ nào nói với ngươi Đông Long tàn bạo? Chính việc hắn cấu kết với người Tây Quyết mua sắm chiến mã, rồi liên phi tướng quân thống lĩnh chúng ta lập nên Quan Nam Thiết Kỵ. Chuyện này ta đã rõ. Tể tướng vì muốn vơ vét công trạng, liền ban 3 đạo lệnh thúc quân, ép ta phải xuất chinh giữa mùa gió trướng. Chẳng ngờ lại lọt vào ổ phục kích của quân Đột Quyết. Đệ đệ ruột thịt của ta cũng bỏ mạng nơi đó. Biết bao người cha, người chồng, huynh đệ, tử tôn đều đã vùi thây nơi chiến địa, đến cả thi hài cũng chẳng còn, phải bỏ mạng nơi đất khách quê người. Tất cả những chuyện này đều là do hắn Liễu Đại Hỷ Công chỉ vì chút hư vinh và mưu cầu quan cao lộc hậu. Ngươi càn rỡ. Quân lệnh trước đây chẳng phải do Đông Long ban xuống, mà là do Huyền Minh hạ lệnh. Nhưng ngươi có hay biết Đông Long vốn dĩ chẳng phải hạng người tầm thường, hắn chính là thái tử tiền triều, hắn muốn lật đổ Bắc triều chúng ta, hắn mưu toan phục quốc. Bởi vậy, bất luận việc này có phải do chính tay hắn hạ lệnh hay chăng, hắn vẫn là kẻ khởi xướng mọi tai ương. Chuyện này là Lưu Công Công nói cho ngươi biết sao? Phải, cũng có phần do chính mắt ta chứng kiến. Vốn dĩ từ lâu ta đã muốn trừ khử hắn để tránh hậu họa về sau. Nào ngờ Lưu Công Công lại thả ta ra và cho ta biết lý do cái chết của đệ đệ ta đều là vì hắn. Bởi vậy, ta phải giết hắn, vì nước vì dân. Đồ ngốc, ngươi chính là kẻ ngốc nhất thiên hạ. Tạm thời chớ đến Tuyên Hóa môn, ngươi hãy theo ta đến một nơi. Các nạn nhân đang xem phim tại kịch ngắn xuyên không. Chúc các nạn nhân xem phim vui vẻ. Dung nhan tiếng cười, tựa như mới hôm qua. Thế nhưng giờ đây vật đổi sao rời. Ngươi cũng từng dùng loại xà phòng này, thơm tho dễ chịu biết bao. Nếu muội muội ta cùng mẫu thân vẫn còn, hẳn là các nàng sẽ ưng ý. Đây chính là vật Đông Long đã sáng tạo, chính hắn đã sáng tạo ra. Ngoài ra, hắn còn sáng chế dầu gội đầu, dây cao gót, tất lụa và cả ngâm chân nữa. Hắn đã đoạt lại đất đai từ tay bọn tham quan, rồi phát cho những người dân nghèo khổ. Hắn đã chỉnh đốn lại quan trường, đã trừ khử sâu mọt trong quân đội và triều đình, củng cố biên cương. Dù hắn có chút hào sắc,
Nhưng mỗi phát minh của hắn đều khiến thế gian này trở nên tốt đẹp hơn. Mỗi việc hắn làm đều mong bách tính được sống cuộc sống an lành hơn. Còn ngươi thì sao? Ngươi đã làm gì? Ngươi vì ân oán cá nhân khiến cả triều đình dậy sóng, quốc gia đại loạn. Chẳng ai được sống an lành hơn sao? Ngươi khiến người tốt như vậy, nay sống chết chưa rõ, ngươi còn dám tự xưng chính nghĩa, còn có Thái hậu nữa. Nếu Thái hậu băng hà, cả quốc gia sẽ lâm vào loạn lạc hơn nữa. Mà ngươi chính là kẻ đã gây ra tất cả những điều này. Ta chỉ vì muốn báo thù, nhằm che mờ đôi mắt, khiến bản thân trở thành kẻ bị người khác lợi dụng. Chúng ta chẳng thể nào thay đổi được chuyện đã rồi. Buông tha cho người khác cũng chính là giải thoát cho chính mình. Vậy ta phải làm sao đây? Người đâu? Người đâu cả rồi? Người đâu? Làm việc sao không biết dùng cái đầu một chút? Nay hắn đã là bậc vạn tuế, đại nội cao thủ nhiều như mây. Ngươi thân đơn thế độc, chưa kịp áp sát đã bị hắn đâm cho thân xác nát như tổ ong vỏ vẽ rồi. Ta nói phải tự tay trừ khử hắn, không thể cứ thế để mặc kẻ ác hiểm như ngoài vòng pháp luật. Ta tự có kế sách của mình. Còn thứ này, tại quê hương ta gọi là hán bảo bao. Lại còn nhiều hiệu khác nhau, nào là khẩn đức cơ, mạch đương lao, hoa lai sĩ và nhiều loại khác nữa. Mời người nếm thử. Thế nào? Ngon lắm. Còn nữa, hôm nay ta đã dọn đủ món cho ngươi rồi đó. Món này gọi là bánh. Tiếc là ở đây ta không có vừng và đường trắng, nếu không nhét vào trong rồi nướng trên lửa một lượt thì đó chính là bánh nướng vừng đường trắng rồi. Mùi vị ấy khỏi phải nói là thơm đến nhường nào. Nhưng ngươi có thể hãy nhắm mắt lại mà tưởng tượng xem, thêm vào đó là món kẹo hồng ta từng làm cho nàng. Hương vị ắt hẳn cũng chẳng tồi. Được. Ngọt ngào thơm lừng, lại còn có mùi thơm thanh khiết của hồng. Đừng vội, vẫn còn nữa. Đây chính là món mì nước. Ta quả thực bái phục chàng, nàng thấy chưa? Chỉ cần hai ta ở bên nhau, dẫu chỉ có bánh màn thầu mà thôi, vẫn có thể vui vẻ khôn xiết. Vậy nên chớ nên nghĩ đến những chuyện không vui. Đa tạ chàng. Tạ gì chứ? Tình yêu là sự tương trợ lẫn nhau. Vậy nên ta đã khiến nàng vui vẻ rồi, nàng có nên khiến ta vui vẻ chút chàng? Chàng định làm gì? Làm gì ư? Lại đây nào. Đứng lại, khẩu lệnh tuần đêm là gì? Hồng đậu sinh Nam Quốc, sinh lai biểu tương tư. Lưu Cẩm Lạc hiện đang ngủ tại nội cung của Thái hậu. Giấc ngủ người vốn nông, nên khi nghỉ ngơi chẳng muốn có quá nhiều kẻ hầu cận bên mình. Trước đây phụ trách việc hộ vệ, đến giờ tí thị vệ sẽ tiến hành đổi ca. Khi ấy, số thị vệ túc trực chỉ còn lại 2 người. Chẳng phải là Kiếm Thần tướng quân đó sao? Đêm hôm khuya khoắt, ngài tới đây làm gì? Chỉ cần ta được mang binh khí tiến gần hắn trong vòng 15 bước, ta ắt có 10 phần chắc chắn đoạt mạng hắn. Ta có quân tình trọng yếu cần bẩm báo Lưu Vạn Tuế. Vậy được, để ta soát xét trước. Ta cũng phải bị soát sao? Mà tướng chức trách tại thân, mong tướng quân thứ lỗi. Kia sao lại có một nữ nhân? Kia hình như là nữ y, Như Ý đã bỏ trốn. Ta vào trong gọi người giúp ngươi. Được. Đứng lại. Kẻ nào? Lão tặc hại ta không ít, hôm nay ta nhất định phải khiến ngươi nợ máu trả máu. Lão tặc đã chết, đại thù sắp báo. Chỉ bằng trí khôn như ngươi còn dám mưu sát ta. Ta đã nói rồi mà, cây cối gãy đổ là điềm chẳng lành. Như Ý đã được cứu đi rồi, ta chẳng hề phòng bị gì cả. Ngươi thật sự coi ta là kẻ ngốc ư? Người đâu? Hãy đem tên ăn cây táo rào cây sung này trừng trị ngay tại chỗ. Tuân lệnh.
Chàng đang làm gì vậy? Dạo gần đây, số lần nàng nói mớ càng lúc càng nhiều. Thiếp xin lỗi đã làm phiền giấc ngủ của chàng. Những lời nàng nói đều là tên con trai của nàng. Ta biết lòng nàng vĩnh viễn chẳng rời nơi đây. Ta rất yêu nó. Trước mặt nó, ta tựa như một người mẹ bình thường. Nàng hãy yên tâm, ta quyết định dốc hết sở học cả đời, giúp nàng đoạt lại Giang Sơn chỉ bằng một mình chàng thôi sao? Và cả nó nữa. Thằng nhóc nhà ngươi quả nhiên đã phát đạt rồi. Đúng rồi, ngươi hãy đi mua những nguyên liệu này về đây. Số tiền còn lại coi như là thù lao cho ngươi, không thành vấn đề. Chớ nói là nguyên liệu, dẫu là trăng trên trời, ta cũng sẽ hái xuống cho ngươi. À phải rồi, để chế tạo những thứ này, chớ dùng sắt, phải dùng đồng. Bởi đồng có nhiệt độ nóng chảy thấp hơn và độ dẻo dai cũng tốt hơn. Không thành vấn đề, ta sẽ đi thu thập khóa đồng, rồi sau đó hãy mời thêm 2 người nữa. Thợ đúc chum lành nghề, dùng đất sét dựng 2 lò nung. Bản vẽ lò nung ấy, lát nữa ta sẽ trao cho ngươi. Trong đất sét và bùn, có thể thêm cỏ khô để tăng độ bền. Khoan đã, đầu óc ta đang rối bời, để ta ghi chép lại. Dùng đất sét làm gạch, rồi xếp thành vòng tròn để tạo thành một lò nung hình tròn. Khi lò nung đã hoàn tất, chúng ta sẽ tạo khuôn đất. Trước hết, dùng một khối sáp ong. Khối sáp này, chiều dài, rộng, cao đều phải tương đồng với nòng pháo định chế tạo. Dùng sáp ong để khắc tạc hình dáng nòng pháo, có thể nhờ những người thợ khắc bia đá làm. Khi khuôn đất đã hoàn thành, dùng đất sét bao bọc lại. Lúc này, gia nhiệt để sáp bên trong khuôn đất tan chảy và thoát ra. Sau khi hoàn thành, nhóm lửa lò đúc, nấu chảy đồng liệu thành nước đồng, rồi rót vào khuôn đất. Cứ thế, đợi cho nước đồng nguội đi. Khi đã đông cứng, chúng ta sẽ có được một cỗ đại bác hoàn hảo. Hay lắm. Xong, chỉ có đại bác thôi chưa đủ, còn cần phải có tiêu thạch, lưu hoàng, than củi, dùng để chế tạo hỏa đạn. Lưu hoàng cùng than củi vốn không khó để kiếm tìm, xong, món tiêu thạch này lại nằm trong sự kiểm soát của triều đình, để ta tìm cách xoay sở. Việc này nên hỏi ta mới phải. Nơi đó là chợ đen, quả thực có thể mua được. Lượng tiêu thạch ở chợ đen chẳng thấm tháp vào đâu. Vậy thì có bao nhiêu? Hãy thu mua bấy nhiêu. Nếu không thể khi đánh chế tạo một quả vậy, ta muốn Lưu Cẩm Lạc phải biết rằng nhất phát nhập hồn là nghĩa gì. Lưu Cẩm Lạc là ai? Cái tên này nghe quen quá. Là nhạc phụ của ta. Ai bảo ông ấy không ưng thuận cho chúng ta kết duyên? Huynh đệ à, huynh quả là kẻ tàn nhẫn. Huynh dùng đại bác mà công kích nhạc phụ của mình. Thật may mắn thay, năm xưa ta đã không kết thù với huynh, và không, giờ ta đã ổn rồi. Thôi được, ngươi mau đi làm đi. Việc thành, tất có thêm bạc trắng hậu tạ. Được, chờ tin lành của ta. Trên mặt ta có hoa sao? Thấy nàng tâm trí để độc, đang suy tính chuyện gì? Ta đang nghĩ, có phải chàng đã đánh giá thấp trí tuệ của kẻ xây dựng hoàng cung rồi chăng? Hoàng cung vốn được dựng trên một đài cao, từ thành lại cố, dẫu chàng có chế tạo được đại pháo, cùng lắm cũng chỉ có thể phá vỡ một góc hoàng cung. Đây quả là một vấn đề. So với việc chế tạo đại pháo, việc tìm được thời cơ thích hợp để khai hỏa còn quan trọng hơn. Nếu không thể giết chết Lưu Cẩm Lạc, ta chết cũng không nhắm mắt. Thôi được rồi, đừng nói lời chết không nhắm mắt nữa. Lưu Cẩm Lạc chẳng phải đã nói nàng đã chết rồi sao? Có cách nào không? Chàng mau nói đi. Lưu Cẩm Lạc để phô trương chính sách nhân trị của mình, Lý công tử chẳng đã nói rồi sao? Hắn muốn đem cỗ quan tài giả của nàng an táng tại Thái Miếu. Thái Miếu chúng ta từng đến đó rồi, nơi ấy để hợp với địa thế sơn thủy, bốn bề đều là núi, thật quá thích hợp để từ trên cao mà bắn phá. Đến ngày đó, chúng ta chỉ cần đặt đại pháo trên núi, đợi Lưu Cẩm Lạc chủ trì tang lễ cho nàng, chúng ta sẽ từ trên cao cho hắn một phát vào mộ. Nhưng mà nòng pháo làm sao cố định, lại làm sao nhắm bắn đây? Thái Miếu kia bình thường là ai canh giữ? Là những lão tốt tai điếc mắt mờ, là người từ triều đại tiên đế, tự nguyện canh giữ mộ tiên đế. Đi vào miếu xem thử. Lão tiên sinh, chúng ta là khách du xuân thưởng ngoạn, có thể vào trong xem thử chăng? Người ấy chẳng nghe thấy gì đâu. Chúng ta vào thôi. Có nhất thiết phải nắm tay nhau mãi thế này không? Chính nàng cũng từng nói lão tốt kia chẳng phải kẻ dễ đụng vào. Nay muốn đóng vai đôi lứa tình nhân thì phải diễn cho ra dáng mới được. Nhìn kìa, đây chính là Thái Miếu của Bắc Triều ta. So với những gì ta tưởng tượng, quy mô có phần giản lược hơn. Chàng thì biết gì chứ? Phía trước tựa vào núi, tả hữu hộ xa, phần sơn liên miên, suối nguồn bao bọc. Thế đất này gọi là Cửu Long tụ thủ, chính là nơi phong thủy tốt nhất để đặt đế lăng. Ta đã rõ điểm rơi của đạn pháo rồi. Nàng xem nơi đó. Để ta đi đo đạc lại.
Điểm oanh tạc của pháo ta chính là nơi đó, nơi thấp nhất của ngôi cổ tự, 4 bề cao vút, chính giữa trũng sâu sẽ tạo nên tác dụng của bích hồi âm, là khiến người đứng giữa khi cất lời nghe được tiếng vọng của chính mình, cứ ngỡ là đã cảm động được trời xanh. Nơi đó hẳn là vị trí Lưu Cẩm Lạc sẽ đứng. Vậy chúng ta sẽ đặt pháo ở đâu? Các nạn nhân đang xem phim tản kịch ngắn xuyên không. Ngươi dọa chết người, lão gia. Ngươi có thấy cái rãnh kia không? Đặt pháo ở đó chẳng phải được sao? Sao mà ngốc nghếch vậy? Thảo nào quốc gia chẳng thể trị yên. Chuyện này. Lời nói thật chí lý. Mau lên đây. Lão tiên sinh đã dạy rồi. Mọi sự đã chuẩn bị xong xuôi cả chưa? Sao mà nhanh đến thế? Ngươi mau nói đi chứ. Chà, khá lắm, đại pháo đã được đúc xong rồi, vật liệu quả thực khan hiếm, chỉ đủ đúc một viên đạn pháo mà thôi. Ngươi đợi chút đã. Thứ này là vật gì thế? Ngày mai ngươi tự tay mà đúc. Khi nạp đạn pháo, hãy thêm vật này vào. Đây là thứ vũ khí bí mật gì vậy? Chẳng có mùi vị gì, không giống thuốc độc. Đây là tro cốt của mẫu thân Hàm Hương. Sao ngươi không nói sớm? Tiên Hoàng hậu chính là mất mạng dưới tay Lưu Cẩm Lạc. Mong rằng người trên trời có linh thiêng có thể phù hộ chúng ta ngày mai ám sát Lưu Cẩm Lạc, một phát trúng hồn. Còn nữa, hay là pháo đạn nổ tại Thái Miếu cũng như Tây Thái hậu được an táng tại Thái Miếu cũng xem như đã tọa nguyện tâm nguyện của Hàm Hương vậy. Quan tài đã hạ táng xong xuôi. Tiếp theo xin mời bệ hạ đọc tế văn. Việc này còn có phần của trẫm sao? Bệ hạ, đây là quy củ. Vậy được. Lão tặc, ngươi cuối cùng cũng đến rồi. Mặt trời sao lại gay gắt đến thế này? Đọc tế văn gì chứ? Cứ thì người nào đó đọc đi, chẳng phải đã xong rồi sao? Xin bạn phép hỏi, Đông Long và Thái hậu thật sự đã chết rồi sao? Ai đó? Ngươi vẫn chưa đáp lời ta. Thái hậu và Đông Long có phải thật đã chết rồi? Lớn mật. Đương nhiên là đã chết. Vậy ta là ai? Thằng nhóc danh, ngươi chỉ là một kẻ tiểu nhân hèn mọn, còn dám một mình đến đây. Ngày đầu tiên ta đặt chân tới đây, người ta gặp gỡ chính là ngươi. Hôm nay, hai ta cũng xem như có đầu có cuối rồi. Chính là kẻ này đã mua chuộc hộ viện kiếm thần của ta. Trên đường ta và Thái hậu đến Thái Miếu đã chặn giết chúng ta. Hôm nay, ta muốn công bố tội ác của ngươi cho thiên hạ biết. Tên tiểu tử này. Vậy còn ngươi thì sao? Chính mình lại là một thái giám giả, lại còn mượn danh mở quán túc dục để thò ra thụt vào hậu cung, thậm chí còn cùng Thái hậu làm chuyện ô uế. Suýt nữa, chỉ còn chút nữa thôi. Hắn chính là kẻ sát nhân bí ẩn mà trong cung đồn đại rầm rộ bấy lâu. Tiên Hoàng hậu chính vì mang long thai đích tử mà bị hắn giết người diệt khẩu, một sát hai mạng. Hắn là cừu nhân của chúng ta. Sao ta lại không thể giết chúng? Còn ngươi, đã quên tổ tông, đã quên từ lâu, mối thù mất nước rồi sao? Ta sẽ nói rõ cho ngươi biết. Như Ý và kiếm thần đã sớm thành vong hồn dưới lưỡi đao của ta rồi. Bây giờ chỉ còn thiếu một mình ngươi thôi. Chỉ còn một bước nữa thôi. Cừu hận khiến ngươi hóa thành quái vật thì đã sao chứ? Khai hỏa. Khai hỏa. Khai hỏa. Chà, lại mơ phải một giấc mộng hoang đường nhường này. Vào đi. Trưởng quầy, ta là nhân viên mới tới ứng tuyển. Cái gì? Thái hậu? Thái hậu?